Giải Phi, cược đá với sư công, con đã nghĩ kỹ hậu quả chưa? Người đời thường nói thần tiên thường khó đoán được ngọc quý, mà con đã cược đá lại càng thêm hiểm ác. Nhẹ nhàng thì trắng tay, lưu lạc ngoài đường, nặng thì gia đình ly tán, mất mạng tha hương. Học trò chỉ muốn điều tra sự thật cha con mất tích năm xưa, mong sư công thành toàn. Con đã thắng ta, ta sẽ cho con biết sự thật. Còn nếu thua thì tự phế võ công đi, vĩnh viễn không được xuống núi. Viên đá thô này là ở mỏ cũ Damacan, chung thủy tinh, màu xanh. Cắt. Thầy, ra màu xanh là chủng thủy tinh chính dương lục, không tỳ vết. Được. Bịt mắt lại. Lên đá mới. Tiểu Phi, con nghe thấy gì? Dưới lớp vỏ 3 tấc, mỏ cũ Mosisa, chủng băng hoàng phỉ, đáng giá ngàn vàng. Khá lắm. Đây là khối đá cũ ta chi bộn tiền để chọn. Lần này xem như con và ta hòa. Nhưng con còn nghe ra được, sâu thêm 1 tấc nữa toàn là đá rác. Đại sư huynh nói gì vậy? Nhìn nhầm rồi sao? Không thể nào. Nếu sư phụ sai thì chốn giang hồ này không ai có thể đúng nữa. Không thể nào. Do đích thân ta chọn mà. Sư công cứ cắt đá. Cắt. Thầy ơi, không hổ danh là con trai của Ngọc Phán, dù là học lỡm và tự ngộ, cũng thiên phú đến mức này. Ta thua rồi. Xin sư công thứ lỗi. Con học lỡm thuật xem đá trong Ngọc Kinh, chỉ muốn xuống núi tìm cha, tuyệt đối không dám làm chuyện phi pháp. Giải Phi à, cha con với thân phận là Ngọc Phán, tung hoành với Ngọc Bích, mấy chục năm chưa từng nhìn làm bao giờ. Sở dĩ ông ấy để lại con chỗ này cho ta dạy bảo là vì 3 năm trước ở trấn Long Giác, ông ấy đã nhìn lầm một khối ngọc tên là Ngọc Thạch số 1. Đằng sau khối đá thô này ân oán sâu nặng. Ông ấy sợ con bị liên lụy nên mới nghiêm cấm con học bản lĩnh xem đá. Không ngờ thiên phú của con lại cao như vậy. Học lỡm mà đã vượt qua cả sư công rồi. Xem ra ta không ngăn cản được con rồi. Con mang theo khối đá này xuống núi tìm cha đi. Cha, đằng sau chuyện này là nguyên nhân gì? Con nhất định sẽ tìm thấy người. Sư công bảo trọng. Con xin từ biệt. Tới xem đi mọi người. Không ra ngọc không lấy tiền. Quý khách muốn lấy khối đá nào? Đến trấn Long Giác lâu vậy rồi vẫn chưa tìm được nguyên liệu giống với nguyên thạch số 1. Cha, rốt cuộc cha đi đâu vậy? Tôi nói cho ông biết nha, nếu tôi trễ một chút nữa là tôi đã cắt khối đá này cho người khác rồi. Đang gom tiền đây nên mất chút thời gian. Đưa tiền. Anh em, đây là tiền cứu mạng của cháu gái tôi. Cậu nhất định phải nhìn kỹ. Nếu mà nhìn ra được ngọc thì viện phí của cháu gái tôi mới có hy vọng. Ôi trời ơi, tôi nói là này ông Dương à,
Nếu ông không tin tôi thì ông tới đây làm gì? Ở trong Long Giác, tôi cũng là một người có máu mặt, chưa nhìn làm bao giờ đúng không? Khối đá này tôi nhìn rất kỹ rồi. Phỉ Thúy Damacan, cắt giữa ngay, chắc chắn sẽ ra hàng đẹp. Đúng vậy đó, tôi nói cho ông biết nha. Một khối bán lộ thiên ở tiệm rồi, khối nào khối nấy đều có thể ra ngọc. Biết đâu ông gặp may lại mở ra được ngọc đế dương. Hả? Được. Ông cẩn thận. Khối đá bán lộ thiên này hình như... Cậu nhìn cái gì? Khối đá này chúng tôi nhìn trúng trước. Mau đưa tiền đi. Ông không lấy nếu ông không mua. Có đầy người đang muốn sao? Ông chủ à, đây vừa đủ nè. 20 đồng đại dương. Đừng cược, sẽ thua đó. Tôi nói này, cậu có thôi đi không? Người ta mua đá liên quan gì tới cậu? Cút. Đúng vậy. Này, không lẽ cậu muốn dọa ông Dương để em khỏi mua khối đá này? Ông hãy suy nghĩ cho kỹ đi. Đây là số tiền cứu mạng của ông. Họ có thể đang lừa ông đó. Nói bậy bạ gì đó. Tôi là chuyên gia giám định ngọc bích, sao có thể lừa người ta được? Mau cắt đá đi. Ông chủ, tôi mua khối đá này. Mau cắt đá đi. Tới đây, cắt đá cho ông Dương. Đi. Đá rác. Chuyện này mở ra khối đá rác. Không thể nào, chuyện này kỳ lạ quá. Mở ra một lần nữa trúng, sao đến lượt ông lại xui vậy? Ông Dương, do số ông không tốt rồi. Xui thôi. Ông là số nghèo khổ. Cậu bảo tôi mua khối đá này, cậu trả 20 đồng lại cho tôi, trả lại cho tôi. Này, đá do ông tự mua, còn trách tôi. Lão già này chắc chắn là chán sống rồi. Ông Dương, đây là ngày đầu ông cược đá hay sao vậy? Đạo lý dám chơi dám chịu, ông không biết à? Ông chủ, cầu xin cậu, tiền này là tiền thuốc cho cháu gái tôi đó. Xin cậu trả lại được không? Tôi xin cậu, cút đi. Ông coi đây là chỗ từ thiện à? Cầu xin cậu, ông chủ à. Thân già này của tôi kiếp sau làm trâu làm ngựa cho cậu. Xin cậu trả lại tiền cho tôi được không? Người đâu? Đuổi ông ta ra ngoài cho tôi. Đợi đó. Ông chủ, khối nguyên thạch này là giá bao nhiêu? Cái này là nguyên thạch chưa mở, giá trung bình là 1 đồng. Sao? Cậu cũng muốn cược đá à? Có tiền không? Vừa đủ 1 đồng. Ông ơi, cầm lấy cứu cháu gái của ông đi. Sau này đừng chơi cược đá thôn nữa. Tôi nói này, cậu điên rồi à? Tùy tiện lấy một cục đá bỏ đi mà cũng dám mang ra cứu người, lại thêm ma bạc nữa rồi. Ông Dương, nếu ông tin lời cậu ta thì sau này ở khu tứ nhai bát hạng này, ông sẽ trở thành trò cười cho thiên hạ. Các vị, ông cụ này mở ra toàn là đá rác. Không phải ông ấy nhìn lầm, mà là vì trúng bẫy lừa lọc của tên chủ tiệm này. Viên đá này nhìn qua tưởng là khối đá thô nguyên vẹn, nhưng thực tế họ đã cắt ra từ lâu rồi. Khi cắt ra bên trong chỉ toàn là đồ bỏ, nên dùng một loại keo đặc biệt để dán chúng lại. Lớp vỏ bỏng bên ngoài đúng thật là phỉ thúy Damacan, hàng thật giá thật. Có điều nó chỉ là lớp dính mỏng ở trên bề mặt để lừa gạt chúng ta thôi. Vậy nên đây hoàn toàn không phải là chuyện mua bán, mà là chuyện đám này định giá cùng với ông chủ thông đồng lừa đảo. Lừa đảo. Rốt cuộc cậu là ai vậy? Ở đây ăn nói hàm hồ. Hóa ra là vậy.
Đồ gian thương. Nếu như ông không trả tiền cho tôi thì tôi sẽ lên đồn cảnh sát tố cáo các người. Trả tiền? Không thể nào. Mua rồi miễn trả lại. Nhưng có thể giúp ông cắt đá miễn phí. Được. Vậy ông hãy đem khối đá nguyên thổ này cắt ra đi, đổi ra thành tiền, trả lại cho ông ấy. Ông Dương, ông lú lẫn quá rồi. Thằng nhóc này dù có chút tài cán thì sao? Ông có thể tin nó được sao? Đúng vậy. Ông Dương, đá thô càng lớn thì ngọc bên trong càng nhiều. Đây là nguyên tắc cơ bản của giới cược đá. Còn mấy mảnh vụn nhỏ bé như của cậu làm sao mà có được ngọc? Không được. Cậu này đã giúp tôi, nên lão già này sẽ tin cậu ấy. Ông chủ, mau cắt đá đi. Ôi trời ông Dương, ông định đi thẳng tới đồn cảnh sát. Có lẽ tôi có thể trả lại cho ông một nửa số tiền, nhưng bây giờ ông nghe lời của cậu ta. Vậy thì thôi, chỉ có thể vui vẻ nhận 20 đồng của ông thôi. Vậy sao? Chưa biết chừng có thể mở ra được 3.000 đồng đó. Nhóc con, cậu thật sự nghĩ đá dụng của cậu nhặt được từ đống phế liệu của tôi có thể mở ra được ngọc xanh sao? Nếu cậu có thể từ đống phế liệu này mà mở được phỉ thúy thì tôi quỳ xuống trước mặt mọi người, dập đầu 3 cái thật mạnh, để cậu nghe thấy tiếng động luôn. Nào, cắt đá cho ông Dương thêm lần nữa. Nhóc con, cứ chống mắt lên mà xem đi. Ra rồi, ra rồi, ra rồi. Ngọc phỉ thúy đậu thanh tứ dương lục. Trời đất ơi, một viên đá nhỏ thế này mà cũng 3.000 trở lên đó. 3.000 sao? Ông Dương, ông đúng là gặp may rồi. Chàng trai, cảm ơn cậu. Cảm ơn cậu nhiều. Ông đứng lên đi. Ông chủ, có phải ông nên tuân thủ giao kèo, quỳ xuống nhận lỗi với tôi sao? Quỳ cái gì mà quỳ? Viên ngọc này không thể chỉ dùng 1 đồng là mua được đâu. Không chỉ vậy đâu. Bây giờ hai người các người cút đi cho khuất mắt tôi. Nếu không tôi cho các người biết tay. Sao? Ông muốn cướp à? Cướp thì sao? Ra tay đi. Con dao này, cậu là Ngọc Diện Sông Đao. Cậu chính là người mà cả ba thương hội, thanh bang, phủ đồ bang và bào cả hội không dám đụng vào sao? Tiên nhân có mắt không tròng. Xin tha cho tiểu nhân này đi. Coi như anh biết điều. Cút. Cảm ơn đại hiệp. Người anh em của cậu đây. Cảm ơn. Cầm đi. Đứa cháu gái ông rời khỏi Trấn Long Giác. Người tốt. Người tốt. Cảm ơn cậu. Ê, mau đứng dậy đi. Cảm ơn. Đi thôi. Người anh em, cậu tên là gì? Tôi là Giải Phi. Tôi là Mã Liệu. Viên đá 3.000 này cậu nói cho là cho, không sợ bị lừa sao? Nếu những gì mà ông ấy nói là thật thì ông ấy không lừa tôi. Nếu ông ấy nói dối thì cũng chứng minh là không ai bị bệnh cả. Không phải tốt hơn sao? Người anh em, không ngờ là ở Trấn Long Giác cậu là nhân vật như vậy đó. Tôi phục. Hôm nay chúng ta phải kết bái. Đi, kết bái. Có phải nhanh quá không? Anh em, kết bái là phụ, chạy trốn mới là thật. Chúng ta vừa đập phá tiệm của một trong 4 đại gia họ Lữ. Đi, không đi kịp là không được đâu. Gia chủ đến.
Cô chủ, nếu không nhờ chúng tôi liều giữ mạng thì cửa tiệm này e là bị hắn đập nát rồi. Nói như vậy tôi còn phải thưởng cho ông nữa sao? Không cần thưởng. Nếu như cô chủ hạ lệnh trừng trị hai kẻ đó, tiểu nhân đã mãn nguyện lắm rồi. Cô chủ à, cô đang làm gì vậy? Tôi nghe người hầu nói lại, ông bị thế hiếp người làm tổn hại danh dự nhà họ Lữ, giờ còn vừa ăn cắp vừa la làng. Người đâu? Đuổi hắn cút khỏi trấn Long Giác. Nếu dám tự ý quay lại, lập tức xử theo lệnh truy nã. Cô chủ ơi, đừng mà. Cô chủ đừng làm vậy mà. Mau đi theo tên nhóc có thể nhìn thấu được âm dương, về đây cho tôi. Hiện giờ nhà họ Lữ đang tranh giành địa bàn của phố Ngọc Thạch với nhà họ Trình, không được để nhà họ Trình chiêu mộ được người đó. Dạ cô chủ. Chạy không nổi nữa, tôi chịu hết nổi rồi. Được rồi, đây an toàn rồi, người anh em. Kỹ thuật đoán ngọc của cậu khá đó, dạy cho tôi đi. Nghề đoán ngọc này có quá nhiều cạm bẫy, tôi không dám dạy anh đâu. Tốt nhất là anh đừng nên học. Bỏ đi. Dù sao bây giờ tiền cũng đã xài rồi. Đúng rồi người anh em, sắp tới cậu định đi đâu? Tôi đến trấn Long Giác đã được 1 tháng rồi. Tôi sẽ rời khỏi đây thôi, đi nơi khác. Cha, chẳng lẽ manh mối cuối cùng để tìm cha phải đứt đoạn sao? Không cam tâm. Người anh em, sao cậu có khối đá này vậy? Anh biết nó sao? Tôi từng thấy một khối đá khô ở tiệm nhà họ Trình, rất giống với nguyên liệu này. Nó rất phi thường nên tôi ấn tượng sâu sắc. Anh nói thật sao? Người anh em, mã liệu tôi nói một làm một. Cậu muốn tìm nó sao? Đúng. Có thể phiền Mã huynh dẫn tôi đi xem được không? Được, đi theo tôi. Đặt xuống, đặt đi, đặt xuống. Đúng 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 đúng. Chậm thôi, nhẹ thôi, nhẹ thôi, nhẹ thôi. Đặt đó đi. Nào. Cục này, ở đây. Đúng đúng đúng, đặt đây. Nào, vất vả rồi, nhanh lên nào. Này, đang làm gì vậy? Không biết. Sao chúng ta vừa mới vô mà đã bắt khiên đá vậy? Không biết. Sao cái gì cũng không biết vậy? Thì thầm gì đó, không mau khiên đá đi. Dạ. Ngày nào cũng vậy. Đặt ở đây. Hình như họ đã chuẩn bị mua gì đó. Xem ra sắp có chuyện lớn rồi. Cô chủ ơi. Chào cô chủ. Chào cô chủ. Mọi người đông đủ hết rồi. Nhà họ Lữ gửi chiến thư tới, hôm nay sẽ quyết định quyền kinh doanh phỉ thúy ở Tứ Phương Nhai. Cái gì? Tốc độ của nhà họ Lữ nhanh thật. Nhà họ Trình vừa mới đứng vững chân đã tìm tới tận nhà đây. Tôi nghe nói cô chủ nhà họ Lữ lần này mời quỷ thử Ngô Đức tái xuất giang hồ, e là chúng ta không có cơ hội thắng đâu. Cái gì? Quỷ thủ Ngô Đức? Lần này chúng ta lành ít dữ nhiều rồi. Cậu nói đúng. Hôm nay có kịch bản hay để xem rồi. Hôm nay gặp Mai mới gặp được quỷ thủ Ngô Đức, coi như là chúng ta được mở mang tầm mắt đi. Người này giỏi vậy sao? Cô chủ, cô có ý gì? Nhà họ Lữ và nhà họ Trình xưa nay không hòa thuận. Cuộc thi giám định lần này có lẽ chúng ta phải rút khỏi Tứ Phương Nhai. Vì cửa tiệm này cũng sẽ phải dựng lại hết. Nếu mà người muốn đi thì cứ nhận tiền công rồi đi tìm nơi khác. Cô chủ à, cô làm vậy là xem thường chúng tôi. Chúng tôi tuy thực lực không mạnh, nhưng cũng hiểu thế nào là nghĩa khí kiếm sĩ, được cô trọng dụng. Chúng tôi sao có thể bỏ chạy lúc dầu sao lửa bỏng được, đúng không? Đúng. Bình thường cô chủ chăm sóc chúng ta rất tốt mà. Chúng tôi quyết định là chúng tôi không đi. Chúng tôi không đi đâu. Không đi. Chúng tôi không đi. Nếu các anh có lòng can đảm như vậy thì chúng ta vẫn còn cơ hội thắng. Nếu có ai có thể đánh bại giám định của nhà họ Lữ
lấy lại quyền sở hữu Tứ Phương Nhai. Tôi nhất định hậu tạ lớn. Được, được. Cô chủ Lữ tới. Cô chủ Lữ tới. Bày ra thế trận này là muốn phủ đầu tôi sao? Chỉ mang thêm một giám định mà muốn tới đây phá tiệm. Cô quá coi thường nhà họ Trình của tôi rồi. Cô chủ Trình quá khen. Ngô Đức tôi là truyền nhân đời thứ 13 của nhà họ Ngô, đối phó với các người. Một mình tôi là đủ rồi. Đúng là quỷ thủ Ngô Đức. Hai người họ lai lịch thế nào? Người phụ nữ đó là cô chủ nhà họ Lữ, một trong tứ đại gia tộc. Nhưng cô ấy khác với cô chủ Trình, là cô ấy gia chủ của nhà họ Lữ, nắm giữ toàn bộ tài sản nhà họ Lữ. Ở Trấn Long Giác uy tín cực kỳ cao. Còn người đàn ông kia là Ngô Đức, truyền nhân của nhà họ Ngô. Bản lĩnh đón ngọc của ông ta vang danh khắp giang hồ, chưa từng thất bại, nên người ta gọi là quỷ thủ. Nhà họ Lữ, nhà họ Trình, nhà họ Ngô thật thú vị. Nhân tài lớp đớp, cao thủ khắp nơi. Đây chính là giang hồ. Ngô Đức, đừng quá ngông cuồng. Vội Văn Thành ông tự xưng là chưa từng thất bại, nhưng chúng tôi không phải là hạng tầm thường đâu. Đúng, lừa hay ngựa, cắt ra thử mới biết ngay. Biết đâu Ngô Đức ông hôm nay lại bại với ta tôi thì sao? Lữ Mạn Đình, cô những người tới đây muốn thi thế nào cứ sao luật chơi. Nếu nhà họ Trình các người muốn xây dựng việc làm ăn ở Tứ Phương Nhai thì phải trả cái giá tương xứng. Theo quy tắc giới ngọc bích, có tranh chấp cứ dùng thực lực nói chuyện. Chỉ cần trong số các người có ai thắng được Ngô Đức bằng nguyên liệu thô thì Lữ Mạn Đình tôi sẽ cho phép cửa hàng nhà họ Trình mở tại Tứ Phương Nhai. Nếu cô thua, lập tức cút khỏi Tứ Phương Nhai, từ nay không được bước chân vào đây. Được. Vậy chúng ta mỗi bên cử đại diện, ai mở ra giá trị cao hơn, người đó thắng. Cô chủ Trình, đừng có hối hận. Chỉ mới mấy kẻ tôm tép này thì cũng đòi thắng được Ngô Đức tôi sao? Ai lên thì báo danh đi. Cô chủ, để tôi. Nguyên liệu thô khác với đá bên trong, thấy chất ngọc bên trong, mảng này tôi rành. Không, cô chủ, để tôi lên. Tôi nghiên cứu kỹ thuật của Ngô Đức rồi. Tôi có thể 7 phần đánh bại ông ta đó. Được rồi, đừng dành nữa. Lên hết đi. Hai kẻ vô dụng gộp lại thì thành cái gì? Chẳng phải vẫn vô dụng sao? Hôm nay có bao nhiêu người thì cứ lên bấy nhiêu. So về nguyên liệu thô, phía nhà họ Trình có bất kỳ chuyên gia nào giám định mở được giá trị cao hơn tôi thì coi như là các người thắng. Bắt đầu đi. Ngô Đức, hôm nay tôi sẽ cho ông biết cái giá của việc coi thường chúng tôi. Nhường cơ hội cho các người. Các người chọn trước đi. Chọn xong rồi. Tôi cũng chọn xong rồi. Cắt đá. 2 khối đá nguyên bản, một cái ra ngọc, một cái ra trắng, đều là phỉ thúy chủng nhu, tổng giá trị là 700 đại dương trở lên. Phỉ thúy chủng nhu tuy không bằng chủng thủy tinh và chủng băng, nhưng cũng là hạng xuất sắc. Hai người này nhìn có vẻ là khí chất phi phàm, nhưng thực ra là mắt nhìn quá kém, chắc chắn là sẽ thua thôi. Đây là 2 đấu 1. Khả năng thắng của Ngô Đức quá thấp anh em à. Cậu nhìn lầm rồi. Đây là tuyệt kỹ của nhà họ Ngô. Nghe nói là luyện công pháp này, tay phải của Ngô Đức không bao giờ để lộ ra ngoài đâu. Cậu nhìn ông ta xem.
Ông ta mịn màng hơn cả phụ nữ. Nghe nói mỗi ngày còn phải ngâm bằng sữa tươi, cắt đá. Anh em xem, Ngô Đức chọn bừa một khối đá nguyên bản. Tôi đoán là không mở được hàng tốt đâu. Lần này chúng ta thắng chắc rồi. Đúng vậy. Ngô Đức đá nguyên bản ra ngọc, vị thí chủng thủy tinh, tổng giá trị hơn 2.000 trở lên. Thật sự thua sao? Chuyện này không thể nào. Ông ta... Làm sao ông ta có thể nhìn thấu được bên trong? Không ngờ lại thua rồi. Vừa rồi lúc chúng ta khiêng đá, tôi đã quan sát kỹ lô nguyên liệu đó rồi. Hai người đã chọn là đá thô của Masisa. Loại nguyên liệu này lớp vỏ quá cứng, quá dày. Thứ họ đánh cược lại toàn bộ là chưa hề mở ra xem xét, nên xác suất nhìn nhầm sẽ tăng gấp bội. Ngược lại là Ngô Đức, kỹ thuật của ông ta có vẻ khá thú vị. Anh em, cậu giỏi quá. Bây giờ ai trong số các người dám cược với tôi nữa không? Nhóc con, cậu muốn so không? Tất nhiên là so. Hơn nữa lần này đích thân tôi ra tay. Tốt quá, cô chủ đích thân ra trận. Ít nhất cũng có 5 phần giành chiến thắng 5 phần. Cô ta ở chỗ tôi đến 1 phần cũng không có. Xúc Ngọc Pháp. Sao cậu biết? Xúc Ngọc Pháp thông qua đầu ngón tay cảm nhận đường đi trên lớp vỏ đá thô và vân đá để định ngọc. Cắt đá. Đây là xứng ngọc Pháp, dựa vào da thịt trong lòng bàn tay để cảm nhận mật độ đá thô để định ngọc. Xứng ngọc Pháp của nhà họ Ngô lại còn là xúc ngọc Pháp của nhà họ Trinh. Đây không phải là kỹ thuật mà trong 72 phương pháp của Ngọc Kinh sao? Xem ra tứ đại gia tộc và Ngọc Phán có nguồn gốc rất sâu xa. Mang đi cắt. Cô chủ Trình vẫn kém một nước. Đá thô cắt xong, giờ mở ra đi. Được. Trình Duyệt thua rồi. Mình phải tìm cách giữ cửa tiệm này. Nếu không sau này muốn dò tung tích của đá thô sẽ khó hơn lên trời. Cô chủ, nếu cô mở khối đá thô này chắc chắn sẽ thua đó. Cô chủ, nếu cô mở khối đá thô này chắc chắn sẽ thua đó. Tên nhóc này từ đâu chui ra vậy? Còn không mau đuổi ra ngoài, đừng làm phiền cô chủ thi đấu nữa. Hai người chán sống rồi hả? Lưu xuống ngay đi, tôi không truy cứu trách nhiệm của cậu. Cô chủ Trình, nếu người làm của cô đề nghị cho cô một khối đá khác, được. Vậy tôi nể mặt cô, cho cô đổi một khối đá khác. Trình Duyệt tôi xưa nay không hối hận. Mở. Phỉ thúy băng chủng. Cô chủ thắng rồi. Cô chủ thắng rồi. Lúc nãy tên vô dụng nào nói là cô chủ sẽ thua vậy? Sao không lên tiếng nữa đi? Đã nói rồi, đừng mừng quá sớm. Chuyện này sao có thể chứ? Phi thủy cao băng chủng. Cho các người cơ hội mà cũng chẳng thắng được. Tôi thua rồi. Người anh em, nếu họ rút khỏi tứ phương nhai thì tung tích khối đá thô của cậu sẽ mất dấu. Cô chủ à, để tôi đấu với ông ta một ván đi. Hơn 10 cửa hàng của chúng ta không thể dọn khỏi tứ phương nhai được. Cô chủ à, tôi đấu với họ thì một ván nữa. Không cần. Chúng ta không đấu lại họ đâu. Lữ Mạn Đình, lần này cô thắng, nhưng chắc chắn có ngày tôi sẽ quay lại. Được thôi cô bé, chị đây, đợi cô. Ký đi. Trong vòng 10 năm tới, tất cả cửa hàng của nhà họ Trình không được bước vào tứ phương nhai. Nếu không, cứ theo quy tắc của tứ đại gia tộc mà làm. 10 năm, các người thừa nước đục thả câu. Nếu không ký, theo quy tắc giang hồ, thua mà không thực hiện đúng giao ước thì chính là đối đầu với tứ đại gia tộc và tam đại bang phái. Tôi ký. Sáng suốt đó.
Tôi cũng là chuyên gia giám định ngọc. Tôi còn chưa ra sân, sao có thể tính là thua? Tôi cũng là chuyên gia giám định ngọc. Tôi còn chưa ra sân, sao có thể tính là thua? Tên nhóc này làm giúp việc đến lú người rồi, lại nói mình cũng là chuyên gia giám định. Nhóc con, tôi mặc kệ đầu óc của cậu có vấn đề hay là muốn câu giờ, nhưng bây giờ khôn hồn thì cút ngay cho tôi, nếu không đừng trách tôi không khách sáo với cậu. Nếu ông sợ thua thì không dám đấu, vậy thì ván này coi như chúng tôi thắng. Bản thỏa thuận này ông cầm lấy rồi biến đi. Rốt cuộc cậu muốn gì? Cô chủ à, tôi chỉ muốn giúp cô đấu một ván. Một kẻ học việc mà cũng dám đại diện nhà họ Trình ra trận để người dân Giang Thành này cười nhà họ Trình không có người sao? Đúng vậy đó, nếu như các người thua thì nhà họ Trình chúng ta không chỉ mất đi cửa hàng mà mất sạch mặt mũi nữa đó. Đuổi cả hai người này ra ngoài đi. Đúng vậy, đuổi ra ngoài đi. Đuổi ra ngoài đi, nếu tôi thua tôi sẽ lấy cánh tay này đền cho anh. Anh có biết mình đang nói gì không? Một cánh tay. Thú vị đó. Chơi với các người đúng là quá nhàm chán. Tên nhóc này có khả năng khí phách đó, tôi thích. Nhóc con, tôi thấy cậu cũng khôi ngô tuấn tú. Đừng ở đây ra vẻ anh hùng khiến bản thân gặp nguy. Bây giờ rút lại lời vẫn còn kịp đó. Tôi bắt đầu thấy hưng phấn rồi, nôn nóng muốn biết thằng nhóc này rốt cuộc có bản lĩnh gì, hay là chỉ đang làm màu ở đây. Không phải hạng tôm tép nào cũng có cửa cược với tôi đâu. Muốn cược với tôi, vậy để lại đôi mắt và cái lưỡi của cậu đi. Dẫu sao cũng chưa ai dám buông lời mỉa mai. Coi trời bằng dung với tôi. Tôi nhắc cậu bao rời khỏi đây đi. Tôi có thể không truy cứu trách nhiệm của cậu. Cô cứ yên tâm đi, tôi không thua đâu. Hơn nữa, tôi cũng có một điều kiện. Nếu tôi thắng, ông để lại đôi tay và cái lưỡi của mình đi. Tôi giống như ông, cũng không thích người khác buông lời mỉa mai mình. Thú vị đó. Thú vị đó. Thú vị. Cậu chán sống rồi đúng không? Vậy tôi cho cậu vừa lòng luôn. Chúng ta một ván định thắng thua đóng đá ở đây. Cậu cứ việc chọn thoải mái đi, còn tôi sẽ dùng loại đá thô hoàn toàn, dù có giá trị cuối cùng bằng nhau. Tôi cũng tính là cậu thắng. Tất cả đá sao? Nếu mà như vậy, biết đâu người này thực sự có hy vọng thắng. Cái gì? Thằng nhóc này tiện tay lấy đại một cục đá thô rồi đem cược. Cậu ta chán sống rồi à? Chuẩn bị ít tiền đi. Tới lúc đó tìm cách giữ mạng cho cậu ấy. Nếu không thì dò hỏi Trình sẽ mất sạch mặt mũi. Đúng là vô dụng, chỉ biết hại người hay mình. Cứ thích ra vẻ anh hùng. Lần này hay rồi, lại còn phải tốn thêm mớ tiền cho cậu ta. Nhóc con, chuẩn bị biến mất đi. Ngô Đức ra màu xanh là phỉ thúy chung thủy tinh, giá trị tận 10.000. Không ngờ mở ra được loại cao cấp là phỉ thúy chung thủy tinh. Lần này xong đời. Nhóc con, tôi khuyên cậu đừng có dùng dễ vô ích. Cho dù chủng thủy cậu mở có cao cấp đến đâu cũng không qua nổi tôi đâu. Vậy sao? Nếu như tôi mở ra là phỉ thúy chung thủy tinh thì sao? Cái gì? Cái gì? Đây cũng là phỉ thúy chung thủy tinh sao? Chúng ta có hy vọng rồi. Sao cậu mở được phỉ thúy chung thủy tinh vậy? May mắn thôi. May mắn. Nhóc con, tôi khuyên cậu đừng có vội mừng quá sớm. Dù cùng là chủng nước, nhưng kích thước của viên phỉ thúy này nhỏ như thế, cùng lắm là
đáng giá mấy ngàn thôi. Ván này các người thua rồi. Cứ tưởng cậu nhóc gặp Mai mở được phỉ thúy chung thủy tinh là thắng, không ngờ lại thua vì giá trị. Xem ra lần này phải rút lui rồi. Cô chủ Trình đừng quên cá cược lúc nãy của chúng ta. Nhóc con, mau để lại đôi mắt với cái lưỡi của cậu đi. Ông cũng nôn nóng quá rồi. Nhóc con, đừng mơ có người cứu cậu. Cậu chạy không thoát đâu. Ra tay. Dừng lại. Mục đích các người lần này không phải muốn nhà họ Trình rút khỏi tứ phương giai sao? Ván cược của cậu ấy tôi dùng tiền mua lại. Thế nào? Mơ đi. Hôm nay tôi phải lấy đôi mắt của cậu ta và cái lưỡi nữa. Ngu Đức, lui xuống. Người mở được phỉ thúy chung thủy tinh không phải hạng tầm thường, dù gì cũng là người trong giới. Vậy tôi nể mặt một chút, sau này còn dễ nhìn mặt nhau. 10.000 đại dương, vụ cá cược này coi như xóa bỏ. Cô chủ. Được rồi. Nhóc con, coi như số cậu tốt. Nếu còn sau này tôi không tha cho cậu đâu. Cô chủ, chúng ta chưa có thua mà, vội vàng ký làm cái gì? Tôi nghe nói ở trấn Long Giác, quy tắc của cuộc thi giám định đá là tối đa 3 nhát đúng không? Vậy không phải tôi có thể cắt thêm nhát nữa sao? Đương nhiên, cắt thêm 100 nhát cũng được. Nhưng liệu cậu có cắt ra được thứ gì không? Không cần đến 100 nhát đâu, chỉ cần dùng 1 nhát. Tôi cắt ở chỗ này. Mã Liệu, làm đi. Được. Cái gì? Dưới chủng phi thủy tinh lại là phế liệu sao? Không sai, đúng là phế liệu. Nói vậy thì khối chủng này của Ngô Đức chỉ đáng giá 10.000 đại dương. Ngu Đức, chuyện này là sao? Ông nói là lần này tuyệt đối không để nhà họ Trình có cơ hội lật ngược thế cờ mà. Không thể nào. Muốn nhìn thấu được chiêu này của tôi, ít nhất cậu ta phải biết cân ngọc pháp. Nhưng cân ngọc pháp là tuyệt học của nhà họ Ngô, người thường không thể nào biết được. Nói vậy là Ngu Đức thua, chúng ta thắng sao? Đương nhiên, đoán ngọc mở đá, cao thấp đã rõ. Người anh em, cậu khiến Ngô Đức chưa từng thất bại cũng phải nếm mùi thất bại. Phen này tên tuổi của cậu sẽ vang danh khắp trấn Long Giác. Sao tôi nhớ khi nãy chính hai người là kẻ chửi hăng nhất mà. Tất cả im miệng đi. Nhóc con, cậu đừng đắc ý. Biết đâu phần dưới của cậu cũng là phế liệu thôi. Vậy sao? Vậy thì dùng cân ngọc pháp của ông để nhìn cho kỹ đi. Tôi thua rồi. Ngô Đức, ông đúng là rất thâm sâu. Nếu là người thường thì tuyệt đối không thể đoán được phía dưới chủng thủy tinh này là phế liệu đâu. Cho nên ông mới tự tin chọn khối đá này. Nhưng đáng tiếc, kiến thức của ông hạn hẹp quá. Trên đời này mới có người biết cân ngọc pháp, thì không chỉ có mình ông đâu. Cậu chắc chắn không phải là kẻ vô danh tiểu tốt. Nói đi, cậu là người của gia tộc nào? Tôi là Giải Phi, chỉ là môn đồ của nhà họ Trình thôi. Môn đồ? Được. Hôm nay cậu làm tôi mất hết mặt mũi. Tôi không bỏ qua cho cậu đâu. Lên đi. Ông thua rồi. Để lại lưỡi và bàn tay ở đây đi. Dám đụng đến Ngô gia, hai người chán sống rồi à? Khoan đã, thua cuộc rồi muốn nuốt lời, coi nhà họ Trình là hạng dễ bắt nạt sao? Hôm nay cậu ta không thoát được đâu. Tôi nói cho hay. Ra tay. Ngu Đức, dừng tay, bỏ súng xuống. Cô chủ Lữ, nếu hôm nay cô dám nuốt lời thì e là trấn Long Giác này không còn chỗ cho nhà họ Lữ dung thân. Cô bé, Lữ Màn Đình tôi lăn lộn giang hồ 10 mấy năm, chưa bao giờ thất hứa. Hôm nay coi như tôi thua, tôi cho phép các người làm ăn ở tứ phương giai. Cô chủ không được.
Còn về người anh em này với vụ cá cược của ngu Đức, tôi bỏ ra 12.000 mua lại, thế nào? Đây là vụ cá cược với cậu ấy và ngu Đức, cô nên hỏi ý kiến cậu ấy. Cô Lữ, tôi hiểu quy luật giang hồ, đánh kẻ chạy đi không đánh người chạy lại. Vậy 12.000 này tôi xin cung kính nhận lấy. Anh em làm tốt lắm. Nhìn bàn tay phế đó đi, vô dụng, thần tài. Tốt lắm. Số tiền này đưa thế nào đây? Đây là ngân phiếu từ tiền trang của trấn Long Giác, có mệnh giá 12.000. Tất nhiên, nếu cậu cần, có thể đổi thành ngân phiếu nước ngoài và ngân hàng vốn qua. Hôm nay là các người đập phá cửa tiệm và hội Lữ đúng không? Nhưng thôi, lần này bỏ qua. Chúng ta ngày sau còn dài. Thằng nhóc, rồi sẽ có ngày tôi bắt cậu phải trả lại giá gấp mấy lần. Đi. Chàng trai, cảm ơn cậu đã thay tôi giải dây hoạn nạn lần này. Không biết tôi có thể hỏi quý danh của cậu không? Tôi là Giải Phi. Mấy chuyện này chỉ là tiện tay thôi, không cần để tâm. Cậu Giải Phi, khối phỉ thúy trụ thủy tinh cậu vừa mới khai thác được, tôi sẽ quy đổi thành tiền. Không biết cậu có hài lòng không? Cái này để tôi nhận giúp cậu ấy. Cảm ơn. Cậu Giải, tôi còn một thỉnh cầu. Không biết cậu có sẵn lòng làm trợ chuyên gia giám định cho nhà họ Trình không? Cái gì cô chủ? Vị trí trưởng giám định này, tên nhóc này gánh vác nổi sao? Cô suy nghĩ kỹ lại đi. Đúng đó cô chủ à, không được đâu. Tên nhóc này lấy quyền gì mà làm giám định trưởng chứ? Chúng tôi không phục đâu. Không phục. Làm gì vậy? Anh em của tôi, ngay cả Ngô Đức còn đánh bại được. Bại tướng dưới tay Ngô Đức như các người, lấy tư cách gì mà không phục? Cô chủ à, tôi vốn quen sống tự do rồi, e là phụ tấm lòng của cô rồi. Vị trí trưởng giám định của nhà họ Trình, cậu nên cân nhắc kỹ đi. Tôi hiểu rồi. Xem ra cậu vẫn chưa quên được Lữ Mạn Đình. Cái gì chứ, nhóc con? Cậu có biết ở trấn Long Giác bao nhiêu người nằm mơ muốn được làm trưởng giám định của nhà họ Trình không? Đừng có mặt không biết điều. Đúng vậy. Im miệng. Cậu Giải, nếu đã không muốn làm trưởng giám định cho nhà họ Trình, vậy cậu có tâm quyền gì tôi đều có thể đáp ứng. Cô chủ à, thật ra tôi muốn hỏi cô là cô biết món đồ này không? Tất cả lui hết ra đi. Đi thôi, đi. Cậu Giải, về viên đá này tôi không biết gì hết. Không biết sao? Sao có thể được? Không phải viên đá này lúc trước là báu vật của cửa hiệu các người sao? Viên đá đó là do ông nội tôi mang về. Nếu cậu muốn biết nguồn gốc, e là phải đích thân hỏi ông ấy. Còn tôi, vì từ chối liên hôn với nhà họ Đái, nơi ông ấy lâu lắm rồi không muốn gặp tôi. Có lẽ là... Vậy không còn cách nào khác sao? Ông nội vẫn luôn muốn tìm cháu rể có tài thẩm định ngọc giúp mình quản lý nhà họ Trình. Nếu như có thể nhờ Giải Phi giải quyết chuyện này thì cũng khá tốt đó chứ. Đúng rồi cậu Giải, nếu cậu thật lòng muốn biết nguồn gốc viên đá này, tôi có cách dẫn cậu đi gặp ông nội tôi. Cái gì? Thế này là có ý gì? Trời ơi, cậu đừng có hỏi nhiều, lát nữa tôi nói cho cậu biết. Lâu kéo chả ra hệ thống gì hết. Mau buông ra. Ông nội, cuối cùng cũng chịu gặp con rồi. Ông đương nhiên phải tới xem, chứ không là tìm mấy kẻ bậy bạ để lừa gạt ông. Ông nội, không phải con nói với ông sao? Anh ấy giỏi lắm. Anh ấy có bản lĩnh thực sự. Anh ấy còn thắng ngu Đức nữa. Cô chủ à, cô đúng là tìm cách bao biện cho cậu ta nữa. Lão gia biết cô không thích cậu chủ nhà họ Đái, nhưng ở trấn Long Giác này, ngoại trừ người xuất chúng trong tứ đại gia tộc ra, vẫn chưa có ai có đủ bản lĩnh đánh bại được Ngô Đức đâu. Ông nội, không phải ông luôn muốn con cháu rể biết xem đá sao? Chính là anh ấy. Bớt dùng chiêu đó đi.
Thằng nhóc này phải vượt qua được thử thách của ông thì mới được bước vào nhà họ Trình. Nếu không, cậu ta đi đâu tới đó biến gói cuốn đi. Ông Trình, tôi sẽ đường đường chính chính bước vào cánh cửa này. Nói nhiều vô ích, cứ để thực lực lên tiếng. Bài trận. Cậu giải, chỉ cần trong vòng 1 nén nhang cậu có thể tìm ra được viên nguyên thạch thì giá trị cao nhất trong đống đá này, coi như là cậu qua màn. Ông Trình, lời này có thật không? Tất nhiên. Nếu cậu có thể vượt qua thử thách thì có thể bước chân vào cửa. Nếu như cậu không vượt qua được thì rời khỏi Trấn Long Giác. Vĩnh viễn đừng hòng bước chân vào đây. Tiêu rồi. 12 khối đá hoàn toàn. E là đích thân ông Trình ra tay cũng phải mất đến 2 nén nhang. Đúng vậy, ông Trình đây là không muốn để cậu ấy thắng mà. Ông nội, như vậy không công bằng. Những thử thách trước đây đều là 6 khối đá đã mở, sao tới lượt ở đấy là 12 khối đá thua. Con đã mạnh dạn tuyên bố cậu ta có thể đánh bại được Ngô Đức. Thế này thì mới gọi là công bằng. Được rồi, đừng gây sự vô lý nữa. Cậu ta không dám chấp nhận thử thách thì sớm cuốn gói biến đi. Nhưng mà Cô Trình, chỉ 12 khối đá thô thôi. Giải mẫu tôi chỉ trong tích tắc có thể phân định được. Trong tích tắc là đoán ra được sao? Nhóc này mạnh mẽ nhỉ? Tuổi còn nhỏ mà khẩu khí không nhỏ. Đúng là hậu bối ngông cuồng. Nói đi, viên đá thô nào có giá trị nhất? Thằng nhóc này bị úng não rồi hả? Lão gia chúng ta có ý thử thách cậu ta, sao có thể đem viên có giá trị nhất mà đặt ở vị trí đầu tiên được? Chắc là vậy. Biết mình không qua được cửa này nên chỉ đại một viên cầu mai. Khá lắm nhóc con, dám đùa với lão phu sao? Người đâu? Phế bàn tay cậu ta đi. khoan đã, Giải Phi, lúc quan trọng thế này cậu đừng có đùa giỡn. Ông Trình, tôi vẫn chưa nói xong. Ý của tôi là viên đá này không có giá trị. Lẽ nào thằng nhóc này nhìn ra được? Không thể nào. Đây không đơn giản là một chuyện nhìn đá. Không chỉ viên này, còn viên này, viên này, viên này, tất cả những viên này. Rốt cuộc là cậu ta làm gì vậy? Đều là viên đá vô giá trị. Viên đá có giá trị nhất nằm trong tay quản gia. Cái gì? Cậu? Nhóc con, nói cho tôi biết đi. Làm sao cậu nhìn ra được? Rất đơn giản. Những viên đá trên bàn này, nếu ông nhìn kỹ, trên lớp vỏ đều có dấu vết hàn gắn. Nếu là thử thách dành cho tôi thì chỉ là có thể giải thích ở đây không phải là phỉ thúy, nhưng ngược lại hoàn toàn. Khối đá thô trong tay quản gia đã lấy đi lúc đầu. Cho dù là hình dáng hay là lớp vỏ, đều là hàng cực phẩm. Tôi đoán ông Trình chắc muốn làm tôi đoán sai ngọc để kéo dài thời gian đây mà. Quá giỏi. Còn trẻ như vậy mà có thể vượt qua thử thách của lão gia rồi. Cô chủ chúng ta có phúc quá. Không ngờ lại có người có thể phá giải thế cục nhanh như vậy. Không ngờ cậu ấy thành công rồi. Người này không chỉ có kỹ thuật xem đá cao siêu, tính cách đoan chính, cũng không phải người không thể phó thác cả đời. Ông Trình, liệu tôi có đủ tư cách để bước chân vào cửa nhà họ Trình chưa? Đương nhiên. Mau chuẩn bị tiệc đi. Tôi muốn cùng người bạn trẻ này uống một trận thật say. Chúc mừng lão gia tìm được rễ hiền. Rễ hiền? Rễ hiền gì chứ? Cô Trình, cô Trình à, chuyện này là sao vậy? Khá lắm. Không chỉ là kỹ thuật đoán đá cao siêu, mà tâm tính hơn người, mà ngay cả tửu lượng cũng tốt nữa. Đứa cháu gái này của ta vớ được báu vật rồi. Khi nào hai đứa định nói dỗi tông đường cho nhà họ Trình đây? Ông nội, sao lại nói chuyện này? Ông Trình, tôi nghĩ là ông hiểu lầm rồi. Cái gì? Ông nội, con thực sự không muốn gả cho cậu chủ nhà họ Đái Đái Vô Cực, nên mới làm như vậy. Chuyện này bỏ đi. Cậu thanh niên, tôi hiểu cậu. Nhà họ Trình chúng tôi muốn cậu làm con rể. Cậu thấy thế nào?
Ông Trình à, tôi thực sự xin lỗi. Lần này tôi đến để hỏi ông một vấn đề. Chuyện gì? Ông có nhận ra khối nguyên thạch này không? Sao cậu lại có khối nguyên thạch này? Tôi đúng là từng thấy qua khối đá cùng loại với nó. Năm đó nhà họ Trình bắt đầu khởi nghiệp. Mao Lục ở phố Lưu Tinh Thành Đông đã mang khối nguyên thạch này đến cho tôi làm bản hiệu thu hút khách. Sau đó vì giá trị của khối đá này quá hiếm, không bán được, nên đã trả lại cho ông ta Mao Lục ở thành phố Lưu Tinh Thành Đông. Dạ, cảm ơn ông Trình. Tôi còn một câu hỏi nữa. Phương pháp cắt ngọc của tứ đại gia tộc là học từ đâu? Chuyện này nói ra thì dài dòng lắm. Nếu cậu có hứng thú với lai lịch của tứ đại gia tộc, chi bằng cậu cứ ở lại đây nghỉ ngơi một đêm đi. Trong phòng làm việc của tôi có rất nhiều tài liệu về tứ đại gia tộc. Cậu cứ tự nhiên xem. Vậy tôi cung kính không bằng tuân lệnh. Cậu giải, mời. Cháu gái, có phải con thích nhóc đó không? Nếu đã thích thì không được để cậu ta chạy mất. Ông đùa nói gì vậy? Sao con thích cậu ấy được chứ? Con bé này, ông còn lạ gì con nữa. Thích thì cứ nói là thích đi. Nếu bỏ lỡ, sau này có hối hận cũng không kịp. Ông nội, con cũng có chút thích, nhưng mà con thấy sợ lắm. Kỹ thuật giám định của người này không hề thua kém gì đệ tử truyền thừa của tứ đại gia tộc. Nếu con thấy giúp được cho quản lý nhà họ Trịnh thì ông cũng yên tâm đó. Mau đi đi. Ông nội làm gì vậy? Cứ đi đi, nhanh lên. Con bé này cuối cùng cũng mang được về bảo bối rồi. Nhà họ Trình từ nay sắp hưng thịnh rồi. Làm sao cô chủ như Bình lại làm chuyện đáng xấu hổ này? Nhưng mà nơi đấy bỏ chạy thì làm sao? Mặc kệ. Thì ra là vậy. Chẳng trách kỹ thuật giám định của tứ đại gia tộc ở trấn Long Giác là giống hệt như những gì được ghi chép trong Ngọc Kinh. Thì ra tổ tiên của tứ đại gia tộc đều bái vị Ngọc Phán Nhất Mạch làm thầy. Mỗi nhà học được một kỹ thuật đoán ngọc, dựa vào đó lập ra gia tộc ở trấn Long Giác, mua đá mở tiệm. Nếu như họ có mối liên hệ với Ngọc Phán Nhất Mạch, có khi nào cha mình mất tích cũng liên quan đến tứ đại gia tộc không? Giải Phi, hôm nay đã giúp em hoàn thành tâm nguyện lớn. Em rất cảm ơn anh. Cô sao vậy? Giải Phi, em chỉ muốn hỏi anh có thích em chút nào không? Có không? Cô là cô chủ cao quý, tôi chỉ là kẻ bình dân. Tôi không xứng với cô đâu. Em không tin. Nếu anh không thích em, sao anh lại giúp em? Chuyện đó có nguyên nhân. Tôi có thể giải thích được. Em không nghe. Em chỉ hỏi anh thôi. Nếu bảo anh cưới em, anh có cưới không? Cô uống bao nhiêu rượu vậy? Một ngụm. Một ngụm? Vậy tửu lượng của cô kém thật. Hay là cô đi nghỉ trước đi. Giải Phi, số cuộc anh có thích em không? Cô mà thế này, ông nội cô nhìn thấy sẽ tiễn tôi đi mất. Người anh em, chuyện tốt thế này, sao cậu quyết định phải gọi tôi đến vậy? Bây giờ tôi không có tâm trạng yêu đương đâu. Đi, đến phố Lưu Tinh.
Người anh em, với mắt tin tưởng của cậu, ở chợ đá thô này có thể giới được hơi lớn rồi đó phát tài. Cậu dạy tôi với, mấy hòn đá này từ mỏ đá lưu lạc ra tận vỉa hè, không biết sàng lọc qua bao nhiêu lần rồi. Hễ là hòn đá nào có chút giá trị đều không thể nào bày ra được trên mấy cái sạp như thế này. xác suất được hơi gần như bằng không. Anh đừng có phí tiền nữa. Hóa ra còn có cách nói như vậy. Tên này sao hỏi chút là muốn tiền vậy nhỉ? Mở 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 mở. Người anh em, nào xem thử đi. Ra xanh rồi. Người anh em, người đó chính là Mạo Lục. Người anh em, thật may mắn quá. Nào, cầm lấy. Lời to rồi. Lời to rồi. Người anh em, anh thật là tinh mắt quá. Hôm nay anh chỗ tôi chắc kiếm được không ít rồi nhỉ? Bên cạnh anh có rất nhiều anh em thế này. Anh cũng nên nghĩ cách để anh em kiếm được chút chứ. Phải đó, phải đó, phải đó, phải đó. Tôi cũng muốn kiếm chút, anh trai. Dẫn tôi thắng một ván với. Không được, không được. Chọn cho tôi một tảng đá đi. Không được, không được, không được đâu. Chọn một cái đi. Vậy được. Nếu anh nói như vậy, tôi chọn giúp anh một cái. Được. Nếu không ra gì thì đừng trách tôi nha. Không trách đâu, không trách đâu. Nào, cứ chọn thoải mái đi. Tảng này. Ôi được, được. Cậu nói xem người mua đó mắt nhìn tốt không? E là mắt nhìn anh ta không được 1/10 của anh. Vậy sao anh ta liên tục mở ra được ngọc? Xem thêm chút nữa đi. Người anh em, chờ đợi bất ngờ đi. Đến đây. Chỉ là phế liệu thôi. Nhìn nhầm đúng không? Sao có thể là phế liệu được? Người anh em à, nhìn nhầm là chuyện bình thường mà. Tôi đâu phải là thần tiên đâu mà không bao giờ nhìn nhầm. Tiền của tôi. Định đi luôn hả? Anh lại đây, lại đây. Hai ta cùng chọn một khối. Không có tiền, không có tiền. Tôi không có tiền đâu. Nếu mọi người không chọn thì tôi tự mình chọn nha. Người anh em, tôi nhìn thấu chiêu trò của họ rồi. Xem tôi đây. Tôi thấy khối này khá ổn. Khối đá thô này bao nhiêu tiền? Tôi mua. Người anh em, cậu có ý gì? Tôi nhìn trúng nó trước. Bớt nó nhảm đi. Anh nhìn trúng nó trước thì là của anh chắc. Bao nhiêu tiền? Người anh em, thật là ngại quá. Cục đá thô này hôm nay tôi không bán. Không bán. Không bán thì anh có tật giật mình à. Mọi người thấy đúng không? Đúng đó. Đúng đó. Được. Vậy bán cho cậu đó. Cục đá thô này tôi bán cho cậu 500 đại dương. 500. Anh ăn cướp hả? Mua không? Không mua thì mau cút cho tôi. 500 thì 500. Cầm lấy. Tôi nhìn thấu chiêu trò của anh lâu rồi. Mấy trò rẻ tiền này đừng mang ra làm trò cười cho thiên hạ. Cắt đá. Được. Cắt đá. Người anh em, đợi đi. Tôi sẽ cho cậu một bất ngờ. Phế liệu, phế liệu, phế liệu, phế liệu. Mã liệu. Anh cũng sập bẫy rồi. Sao có thể? Lúc đầu tôi tưởng gặp con mồi béo bở, ai ngờ gặp trúng con bò chính hiệu. Tôi tưởng mắt nhìn của anh ta tốt, ai ngờ là tên ngốc. Tôi hiểu rồi. Sạp này làm gì có miếng ngọc phỉ thúy nào thật. Cậu nói láo là do mắt cậu kém thôi. Dám nói chỗ tôi không có phỉ thúy thật. Thằng ranh cậu chán sống rồi hả? Nhóc con, mới ngày đầu ra đời bươn chải mà không hiểu quy tắc phải thua chịu sao? Hả? Quy tắc thua thì phải chịu. Chúng tôi đương nhiên là hiểu. Nhưng nếu hai người lập mưu lừa chúng tôi thì chúng tôi không phục. Nói tôi lừa người ư? Vậy thì đưa bằng chứng ra đây cho tôi xem đi. Nếu cậu không đưa ra bằng chứng, có tin tôi cho hai thằng ranh cắt cậu, biết tay không? Được, tôi cho anh tội nguyện luôn. Mọi người, đá trên sạp này đều là phế phẩm. Dù mọi người chọn thế nào
cũng chỉ là mở ra được phế phẩm thôi. Sao lại như vậy? Nói nhăng nói cuội, vậy sao anh ta lại mở được đá phỉ thúy? Đúng đó, đó là gì? Anh ta thông đồng với anh. Cậu. Viên đá thô mà người này mở ra lấy từ trong cái vỏ này, mà đá thô trong vỏ này mới chính là đá phỉ thúy thật. Mạo Lục tìm kẻ này mua đá mỡ màu xanh, dù mọi người hợp tác với họ thì chắc chắn vẫn lỗ vốn thôi, tuyệt đối không thể có lời. Thậm chí nếu mọi người nhìn ra chiêu trò của tên này giống như anh em của tôi, thì giành lấy tiền viên đá thô này trước cũng không mở ra được màu xanh đâu. Bởi vì trên sạp của hắn toàn bộ đều là phế phẩm. Đúng là Khương Thái Công câu cá, kẻ nào muốn cắn thì cắn câu. Ván cờ này là ván Thái Công câu cá. Không ngờ Mao Lục lại là lừa đảo. Trả tiền, trả tiền đây, trả tiền, trả tiền, trả tiền đi, trả tiền, trả tiền, im miệng, trả tiền. Tao trả cho bọn mày con khỉ khô. Ranh con, tao thấy bọn mày chán sống rồi. Người đâu? Tục ngữ có câu, việc nên chừa đường lui thì còn dễ nhìn mặt nhau. Hôm nay bọn mày làm chuyện làm ăn của Mạo Lục đổ bể hết cả. Nói đi, hai bọn mày định bồi thường cho tao thế nào đây? Bồi thường? Tôi thấy anh mới là người nên bồi thường. Tao thấy hai đứa mày đúng là chưa biết Mã Công Gia có mấy con mắt. Người anh em ở đây để tôi lo cho. Lên cho tao. Tha cho chúng tôi, tha cho chúng tôi đi. Tha cho chúng tôi. Muốn ra đi thế nào? Nói đi. Hả? Chúng tôi không muốn mất mạng. Không muốn mất mạng đâu. Chẳng lẽ anh chính là Ngọc Diện song đao trong truyền thuyết? Anh đau sao? Anh đau? Do chúng tôi có mắt mà không thấy Thái Sơn. Xin hai người tha cho chúng tôi đi. Cầu xin hai người đó tha cho chúng tôi đi. Không muốn mất mạng cũng được. Thành thật nói cho tôi biết, miếng ngọc này anh gửi đến tiệm nhà họ Trịnh rốt cuộc là từ đâu mà ra? Chúng tôi không biết. Không biết. Đúng vậy, chúng tôi thật sự không biết. Miếng ngọc này là do người tên Ngô Đức, Ngô đại gia đưa cho chúng tôi. Ông ta nói là muốn chúng tôi tìm người quen nhờ có kỹ một chút. Ngoài ra chúng tôi thật sự không biết gì thêm nữa. Lại là Ngô Đức. Được rồi, cút đi. Được, chúng tôi cút ngay đây. Cút ngay đây, đi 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 đi. Nếu còn dám lừa người thì nói chuyện với nó đi. Chúng tôi không dám lừa ai nữa đâu. Không dám nữa đâu. Đúng rồi anh Đao à, nghe nói anh từng dẫn người đi cướp kho bạc của Tam Đại Bang Hội. Chẳng phải Tam Đại Bang Hội đã bao vây ngôi làng anh từng ở sao? Sao anh lại ở đây vậy? Hỏng rồi. Mã Liệu. Các người rốt cuộc muốn làm gì? Bọn tao rốt cuộc là muốn cái gì á? Mày hỏi anh Mã Liệu đi. Dẫn người đến cướp kho bạc của Tam Đại Bang Hội. Mối thù này hắc hổ nhất định phải đòi lại. Những kẻ hôm nay dám cướp kho bạc không một ai dám thoát được. Anh trai Mã Liệu của tôi cướp kho bạc của các người thì liên quan gì đến người dân lương thiện? Các người muốn bắt cứ bắt tôi, thả họ ra đi. Thả à? Bọn chúng tiêu tiền của bọn tao. Chuyện ngày hôm nay chúng nhất định phải trả giá, gánh chịu hậu quả. Đừng mà. Mã Liệu, cuối cùng mày cũng xuất hiện rồi. Thả họ ra đi. Anh ơi, đây là chuyện riêng của tôi, để tôi giải quyết. Nếu bây giờ anh ra tay thì dân làng sau lưng hắn sẽ gặp chuyện không lành đó. Còn em gái anh cũng bị tổn thương. Anh suy nghĩ cho kỹ đi. Mã Liệu, mày làm mất mặt Tam Đại Bang Hội của bọn tao quá. Còn cướp tiền của bọn tao, đem hết cho đám dân làng này. Khoản tiền ngày hôm nay mày phải trả lại. Trả tiền, không đã. Trả tiền, không đã. Ngàn lạng vàng không mua được đạo nghĩa. 10 dặm phố xá tiễn đưa cố nhân. Người anh em cứ việc mở lời. Anh em, cậu cũng là người trong giới sao? Cha tôi vì ban chủ Tam Đại Bang Hội phân xử chuyện Ngọc Quý. Cha cậu là ai? Ngọc Phán Giải Ứng Long. Giải Ứng Long? Cậu là con trai ông ấy, là tôi. Tôi nhớ năm đó ban chủ Tam Đại Bang Hội từng hứa với cha tôi, nếu sau này tôi xin điều gì, các vị có thể chấp nhận điều kiện của tôi. Không biết lời hứa đó còn giá trị không?
Đúng là có chuyện đó. Ông giải đối với Tam Đại Bang Hội quả thật là có ơn. Lời hứa này vẫn tính. Nhưng thằng nhóc Mã Liệu này cướp tiền của chúng tôi nhiều như vậy, tôi không ăn nói với chủ nợ được. Hôm nay tôi nhất định phải bắt cậu ta trả lại tiền. Ở chỗ tôi có 12.000 đại dương, có thể thay anh ấy trả món nợ này không? 12.000 đại dương? Ít quá rồi đó. Tôi không ăn nói với chủ nợ được. Không ăn nói được à? Con đã. Dừng tay. Dừng tay. Tiền của anh đấy, tôi trả thay. Đây không phải là cô chủ Trình sao? Đây là toàn bộ doanh thu một năm của cửa hàng nhà họ Trình, đủ để bù đắp hơn phân nửa tổn thất của kho bạc, cộng thêm 12.000 của giải phi. Chuyện này có thể giải quyết êm đẹp rồi chứ. Số tiền này coi như đủ. Hôm nay cô chủ Trình và cậu giải chống lưng cho Mã Liệu. Hôm nay tôi nể mặt Mã Liệu một lần. Các anh em đi. Thanh à. Thanh à, em không sao chứ? Anh ơi. Họ không làm gì em chứ? Không sao chứ? Có bị thương không? Người tốt. Cảm ơn. Nếu không nhờ tiền của cậu, chúng tôi không có đường sống rồi. Nếu chuyện đã xong xuôi rồi, mọi người giải tán đi. Sao cô lại đến đây? Cha của em nghe nói anh và đám Mao Lục động thủ với nhau, nên bảo em đến cứu anh. Cũng may em đến kịp. À đúng rồi, nguồn gốc của khối đá thô đó anh tìm hiểu được chưa? Mạo Lục nói khối đá thô đó là do Ngô Đức đưa. Ngô Đức? Em biết ông ta ở đâu. Em có thể đưa anh đi tìm ông ta. Nhưng mà anh phải hứa với em một điều kiện. Cô nói đi. Anh phải nói với mọi người anh đính hôn với em rồi. Hả? Những chuyện anh làm ở nhà họ Trình mọi người đều biết rồi. Bây giờ ở Trấn Long Giác đều đang nghĩ anh là con rể nhà họ Trình. Được, tôi đồng ý với cô. Ra xanh. Xanh rồi, tôi thắng rồi. Chung tiền. Tôi lời rồi. Cô có chắc là Ngô Đức ở đây chứ? Đương nhiên, cửa hàng dò lửa đang chuẩn bị hội giám định. Ông ta chắc chắn ở đây. Hội giám định là cái gì? Hội giám định là một cách chơi mới lạ mà dò hội lửa học được từ sòng bài nước ngoài. Chỉ cần khách hàng chịu chi tiền đặt cược, có thể đọ mắt nhìn với một trong 10 chuyên gia giám định đá. Ai định giá cao hơn thì thắng. Hơn nữa, còn có thể nhận được số tiền thưởng gấp 3 lần giá trị miếng phỉ thúy. Sau đó tiếp tục thi đấu với chuyên gia giám định tiếp theo. Nếu như anh đủ thông minh có thể đánh bại cả 10 chuyên gia đó, thì sẽ nhận được giải thưởng lớn, giá trị 15.000. Cái gì? 15.000? Chịu chơi quá vậy. Này, gọi Ngô Đức ra đây cho tôi. Nói với ông ta, ông nội giả và ông nội Mã đến tìm ông ta. Ngài Ngô có dặn hôm nay không tiếp khách. Không có tiếp khách? Hay là chúng ta vào cho ông ta một bất ngờ đi. Xin chỉ giáo. Kinh doanh phát đạt quá. Ngô Đức, xem ra cái đầu của ông nhanh nhạy quá. Đương nhiên rồi cô chủ. Cái này là tôi đích thân học từ mấy sòng bạc nước ngoài. Với đà sôi động này, chỉ cần 2 ngày chúng ta sẽ kiếm được gấp 3 lần vốn lẫn lời. Xem ra lần đầu tư này cầm chắc phần thắng rồi. Chắc chắn phải thắng. Chuyện gì cũng phải có ngoại lệ. Nếu ai thách đấu thành công thì chúng ta sẽ lỗ nặng. Cậu Đái cứ yên tâm, 10 người đứng sòng này đều là cao thủ thẩm định cho Ngô Đức tôi. Đích thân tuyển chọn từ khắp nơi về. Tôi lấy mạng ra đảm bảo không có bất kỳ vấn đề gì đâu. Ngô Đức, ông đừng quên, ông còn nợ tôi 22.000 đại dương. Nếu chuyện này hỏng bét, đừng hỏi là mạng của ông, ngay cả mạng của cha ông tôi cũng không giữ nổi đâu. Nào, cạn ly vì đường tài lộc mới của chúng ta. Cậu Đái, cậu chủ Đái không xong rồi. Có người đang liên tục thách đấu với tất cả người thẩm định đá. Giờ tới người thứ 10 rồi. Cái gì? Thú vị.
Mở, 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 mở. Mở nhanh đi, rốt cuộc cậu là ai? Ở trấn Long Giác, tôi chưa từng nghe qua danh xưng của cậu. Chỉ là kẻ phàm trần thôi, không đáng nhắc tới. Chàng trai, sau này còn gặp lại. Cần gì phải tuyệt tình thế? Tiền bối, tôi không muốn đối đầu với ông. Chỉ là tình thế ép buộc. Mở đá đi. Mở, mở nhanh đi, mở nhanh đi, mở, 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 mở nhanh đi, mở, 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 mở nhanh đi, mở, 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 mở nhanh đi, mở, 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 mở nhanh đi. Ông lui xuống đi, ông không phải đối thủ của cậu ta. Nhóc con, xem ra tôi đánh giá thấp cậu rồi. Khối đá này có thể đừng mở ra dội không? Ngô Đức, nếu ông có thể trả lời câu hỏi mà tôi muốn hỏi thì khối đá này có thể không cần mở. Không biết là cậu muốn hỏi Ngô Đức vấn đề gì? Đái du cực. Duyệt Duyệt, sao em lại ở đây? Không phải em nói dạo này em bị bệnh, không tiếp khách sao? Tôi đi đâu liên quan gì đến anh chứ? Tôi đến đây cùng vị hôn phu, cũng liên quan tới anh sao? Vị hôn phu? Vị hôn phu? Ở trấn Long Giác, ai không biết anh thích em. Nhóc con, cậu muốn tranh với tôi à? Anh đừng quên chuyện anh hứa với em. Đúng vậy, tôi và Duyệt Duyệt tâm đầu ý hợp. Đôi bên thề nguyện. Gia chủ nhà họ Trình lại càng ưu ái tôi. Anh muốn tranh với tôi à? Còn phải xem anh đủ tư cách không. Cả trấn Long Giác, cậu là người đầu tiên dám nói chuyện với tôi như vậy. Chẳng trách Duyệt Duyệt rung động với cậu. Dám đụng tới anh em tôi. Các người có bản lĩnh đó không? Hai vị, đừng phá vỡ quy củ của giới Ngọc Bích. Có vấn đề gì dùng thực lực phân định. Ai dám dùng vũ lực phá quy củ chính là kẻ thù của giới Ngọc Bích. Cậu chủ đái, nếu không thể động thủ thì để tôi cược với tên này thêm một ván. Tôi cũng muốn gột rửa nỗi nhục lần trước bị bại. Đồ vô dụng, cút sang một bên đi. Nếu loại phế vật như cậu dám tranh giành phụ nữ với tôi sẽ cho cậu biết hậu quả của việc chọc giận bổn thiếu gia. Nhóc con, cậu dám thi giám định với tôi không? Cậu may mắn đó. Gần đây tôi mới nhập lô hàng từ mỏ Hậu Giang, vừa hay dùng thi với cậu. Nếu cậu thắng, tôi sẽ để lại một bàn tay, để lại Ngô Đức trả lời tất cả câu hỏi của cậu. Nhưng nếu cậu thua, cậu cũng phải để lại bàn tay lại đây. Nhóc con, không dám thi thì mau cút đi. Có điều sau này đừng hòng nghe lời được nào từ miệng Ngô Đức nữa. Thằng nhóc, không dám thi thì cút đi. Con trai, ăn đi, cố thêm chút nữa, chúng ta sẽ có đường sống. Cha cũng ăn đi. Cha không ăn, con ăn đi. Cha. Con trai yên tâm, chỉ cần cha ở đây, cha sẽ bảo vệ con. Cha, dù thế nào, con cũng không từ bỏ việc tìm cha. Được, tôi cược với anh. Cậu có gan dám cược với tôi à? Cậu không sợ thua sao? Đến mạng tôi còn không cần, sao phải sợ thua? Khá lắm. Vậy thì đá vô cực tôi hôm nay so tài với cậu. Quy tắc rất đơn giản, mỗi người 3 khối đá thô. Chúng ta so xem khi cắt đá, bên nào giá trị cao hơn thì thắng. Không vấn đề gì. Được. Tôi làm người trung gian. Mọi người chọn đá đi. Nhóc con, cho cậu chọn trước, tôi nhường cậu đó. Cảm ơn, vậy tôi xin nhận lòng tốt.
Đá thô mỏ Hậu Giang, vỏ dày kích thước nhỏ, ngọc bên trong khó hàng cao cấp. Xem ra tìm một khối đá tốt e là không đơn giản. Nếu cậu định dùng quẻ để thắng tôi, vậy thì cậu xong đời rồi. Bên trong có ngọc, nhưng trọng lượng bên trái khoảng bao tấc có chút khác biệt. Xem ra là nơi chất ngọc đặt. Tôi chọn xong rồi. Cô chủ, đây là thuật của nhà họ Lữ mà. Đúng vậy. Đây là thuật thính ngọc của nhà họ Lữ. Anh ấy học thuật thính ngọc từ lúc nào vậy? Thuật thính ngọc là thông qua việc gõ vào đá thô, từ trong ống đồng, lắng nghe độ rung bên trong khối đá thô, từ đó xác định được chất ngọc tích tụ bên trong. Những khối đá họ chọn đều là phôi đá của mỏ Hậu Giang. Loại phôi này vỏ dày thịt chắc. Ngoài thuật tính ngọc ra, những phương pháp thông thường khó mà giám định chất lượng bên trong. Anh ta cố tình chọn loại phôi này đối phó với anh. Tiểu Phi, anh có nắm chắc không? Cô không tin tôi sao? Nhóc con, hôm nay tôi cho cậu biết tay. Cắt đá đi. Cả khối đá đều màu xanh, hòa nhau. Nhóc con, xem ra tôi coi thường cậu rồi. Tiếp tục. Cả hai đều màu xanh, vẫn hòa nhau. Rốt cuộc cậu là ai? Lại hai lần hòa với tôi. Giờ anh mới hỏi câu này. Không phải hơi muộn rồi sao? Khối đá cuối cùng, tôi sẽ khiến cậu phải hối hận. Cô chủ Lữ, tôi muốn tăng tiền cược. Chuyện gì vậy? Cây lúc thì chốt này lại đột nhiên tăng tiền cược. Chẳng lẽ anh ta nắm chắc phần thắng sao? Yên tâm đi, thực lực của anh em tôi biết mà. Có thực lực cũng vô dụng. Nhóc con, tôi hỏi cậu dám không? Anh chắc chứ? Chắc chắn. Tôi cược cả mạng này luôn. Tiểu Phi, anh không được cược bạc sống với anh ta. Tuyệt đối không Nhóc được. con, rốt cuộc là cho Việt uống bộ mê thuốc lú gì đến giờ cô ấy nói đỡ cho cậu vậy? Tôi chỉ hỏi cậu là dám nhận lời hay không? Được, tôi đồng ý. Cô chủ, tên nhóc đó hăng máu rồi. Khá lắm. Khá lắm. Nếu cậu thắng thì tôi cho cậu cái mạng này. Còn nếu tôi thắng, cậu phải để lại mạng lại đây. Mở. Đá vô cực đã thô ra màu xanh, phỉ thúy chung thủy tinh. Phỉ thúy chủng thủy tinh. Đá vô cực thắng chắc rồi. Lần này cậu đái thắng chắc rồi. Chưa chắc. Giải Phi biết quá nhiều kỹ thuật. Chỉ trong 2 trận đấu vừa rồi, cậu ta sử dụng cân ngọc pháp, mạc ngọc pháp, mục ngọc pháp. Cái gì? Sao cậu ta biết nhiều kỹ thuật như vậy? Tôi điều tra ra cậu ta rồi. Chỉ là tên chân lắm tay bùn mà. Chân lắm tay bùn sao? Kẻ chân lắm tay bùn không thể biết nhiều kỹ thuật thẩm định đá như vậy. Giải Phi, số của cậu có lai lịch thế nào khiến tôi tò mò quá. Đái vô cực. Tôi rất muốn hỏi anh một câu. Cái gì? Anh nói xem, sao lại vội vàng nộp mạng vậy? Mở. Mở. Huyết ngọc cực phẩm. Huyết ngọc cực phẩm. Huyết ngọc cực phẩm. Cô chủ à, tên này có giở trò gian lận không? Không thì cậu ta không thể nào thắng cậu đái được.
Đây là viên đá đầu tiên cậu ta chọn, với lại là viên đá cuối cùng được lấy ra. Trước khi cậu ta chạm vào đá, cậu ta đã nhìn ra được nguyên liệu đáng giá nhất rồi. 2 viên mỡ trước đó chẳng qua chỉ đùa anh đái mà thôi. Đá vô cực để cậu ta chọn trước là đã định kết quả thắng thua rồi. Ngay từ đầu đá vô cực đã thua rồi. Đá vô cực. Anh thua rồi. Không thể nào. Không thể nào. Cậu gian lận. Mọi người, dù các cược bằng tính mạng là được thêm vào sao, có thể không tính. Phải. Không tính. Nhưng mà anh đái cược đôi tay thì anh phải thực hiện. Đá vô cực. Anh tự ra tay hay để tôi giúp một tay? Không. Các người không được phế tay tôi. Tôi là cậu chủ nhà họ Đái. Tôi là cậu chủ nhà họ Đái đó. Nếu các người dám phế tay tôi thì tôi sẽ khiến các người phải trả giá vô cùng đắt. Được thôi. Đợi đã. Anh Đái, không lẽ anh không biết đạo lý dám chơi dám chịu à? Đạo lý dám chơi dám chịu thì sao? Nhưng tay tôi không thể mất được. Ngô Đức. Ngô Đức có thể thay tôi. Ngô Đức. Ngô Đức có thể thay tôi. Ông ta có thể thực hiện thay tôi. Phế tay ông ta đi, cậu Đái à. Cậu Đái, tôi không thể mất đi đôi tay này được. Tôi không thể nào so đá được nữa. Im miệng đi, bớt nói nhảm đi. Không phế tay ông thì không lẽ phế tay tôi à? Phế tay ông ta đi. Ông ta có thể thay tôi. Cược đá ở trứng lồng giác quả thực có quy định để người khác chịu phạt thay. Chủ nợ bắt người nợ trả thay mình, không cần người nợ đồng ý. Chuyện này hợp lý. Đúng. Cô chủ à, bản lĩnh của tôi nằm ở đôi tay này đó. Cứu tôi với, giúp tôi với. Ngô Đức, tình cảnh hiện giờ tôi không bảo vệ được ông. Cậu Đái, tôi giúp mọi người làm bao nhiêu việc, cả ông Nguyên Thạch nữa. Im miệng đi. Nếu còn nói nhảm một câu nào nữa, tôi sẽ phế 2 chân của ông luôn. Chuyện này cứ quyết định vậy đi. Các người nghe cho kỹ đi. Đừng để rơi vào tay tôi. Nếu như rơi vào tay tôi nữa, tôi nhất định sẽ khiến các người biến mất. Đi. Cậu giải, cậu cũng có quyền hủy bỏ giao kèo. Tất nhiên, kết quả là cậu không nhận được gì hết. Nếu cậu vẫn muốn thực hiện giao kèo, tôi tuyệt đối không bao che ông ta. Phế tay. Anh em, để tôi. Chỉ trong nháy mắt thôi, không đau đâu. Có thể đợi một chút. Nếu ông có thể trả lời câu hỏi của tôi thì cái tay này tôi không lấy nữa. Câu hỏi thật sao? Đương nhiên. Tôi đâu giống như đá vô cực. Ông suy nghĩ cho kỹ đi. Lòng dạ của cậu giải quả nhiên mềm yếu. Ngô Đức, nếu đã như vậy, ông lui xuống trước đi. Ngô Đức, nếu đã như vậy, ông lui xuống trước đi. Tôi có chuyện muốn nói với cậu giải. Khoan đã, Hồ Ly Tinh, sao cô để cho Ngô Đức đi? Chúng tôi cần ông ta trả lời. Cô bé, cô tuyên bố sầm rộ cậu giải là vị hôn phu của mình, không sợ đái vô cực lật mặt ra tay với cửa hàng vợ Trình sao? Dù sao vợ Trình của cô cũng chỉ vừa mới đứng giữa ở tứ phương giai thôi. Tiêu rồi, đái vô cực và anh trai hắn Hồi Trường Đái có thể gây bất lợi cho nhà họ Trình. Mình phải đi nói với ông nội. Tiểu Phi, em đi trước. Anh phải cẩn thận với con Hồ Ly Tinh này. Cô chủ Lữ, cô đuổi họ đi. Rốt cuộc muốn làm gì đây? Cậu giải hiểu lầm rồi. Tôi chỉ không muốn cậu bé Trình Duyệt làm phiền chuyện tốt của chúng ta. Chuyện tốt? Chuyện tốt gì? Một khi tôi đã hứa để Ngô Đức trả lời chuyện của cậu, đương nhiên là không nuốt lời. Nhưng mà với điều kiện cậu phải cùng tôi đến một nơi. Cậu đi một mình thôi. Mời dùng bữa. Sao ở đây lại không có ai? Chỗ này tôi bao trọn rồi. Cô Lữ, có chuyện gì vậy? Cô nói thẳng ra đi. Sao đây cứ gọi tôi là bạn Đình, đừng khách sáo như vậy. Hôm nay cậu liên tục đánh bại 10 giám định của nhà họ Lữ, lại còn thắng cả đái vô cực. Đúng là cao thủ. Tôi mời cao thủ ăn một bữa, không phải chuyện đương nhiên sao? Vậy nếu tôi ăn bữa cơm này, cô có thể cho tôi gặp Ngô Đức không? Tất nhiên. Có điều Ngô Đức chắc chắn đang ở nhà họ Lữ, cho nên cậu phải theo tôi về nhà họ Lữ. Cái gì? Lại về nhà? Sao vậy? Còn người phụ nữ nào khác cũng bảo cậu về nhà sao? Đương nhiên, nếu có, tôi cũng không bận tâm.
Đừng ngại. Cha tôi sau khi nghe tin cậu đánh bại Ngô Đức cứ muốn gặp cậu. Cho nên cậu có thể... Không thể. Tôi biết mà, cô đuổi tôi đi là có ý đồ xấu. Lữ Mạc Định, từ nhỏ bất cứ thứ gì cô cũng muốn tranh giành với tôi. Giờ đến đàn ông cô cũng muốn giành với tôi. Cô bé, ai có bản lĩnh thì thắng thôi. Ai giành được thì là của người đó. Biết đâu Giải Phi lại thích chị đây, chứ không thích con nhóc như cô. Tôi đưa Giải Phi đi gặp ông nội tôi rồi. Bây giờ cả trứng Long Giác đều biết anh ấy là con rể nhà họ Trình. Cô dẹp ý nghĩ đó đi. Này, giờ chúng ta có thể nói chuyện chính được không? Không được. Giải Phi, chỉ cần cậu theo tôi về nhà họ Lữ, tôi sẽ giao hết việc làm ăn của nhà họ Lữ cho cậu. Sau này ở trứng Long Giác, cậu là nhân vật có máu mặt. Những gì Trình Duyệt có thể cho cậu, tôi cho cậu gấp đôi. Không. Giải Phi, giờ em nói ông nội giao quyền thừa kế nhà họ Trình cho anh. Anh đừng nghe lời hồ ly tinh đó nói. Với lại, anh ngủ với em rồi, không thể quất ngựa truy phong như vậy. Cái gì? Hai người đã... Không phải. Tôi nói với cô rồi. Hôm đó tôi không đụng vào cô. Tôi Giải thề. Phi, tôi không giống mấy đứa con nít. Người đàn ông ưu tú như cậu, có nhiều phụ nữ tôi cũng không cảm thấy phiền gì hết. Hôm nay tôi có việc nên đi trước. Chỉ cần cậu muốn, tôi luôn sẵn sàng dâng hiến bản thân và cả nhà họ Lữ. Hồ ly tinh. Hồ ly tinh. Giải Phi à, Giải Phi, anh nhất định không được tin những gì cô đang Không nói. phải, đuổi của ta đi rồi thì Ngô Đức tính sao đi? Người anh em, tôi có chuyện muốn nói với cậu đi. Anh Tiểu Phi, quả nhiên đúng như anh đoán, tên Ngô Đức có liên hệ với nhà họ Đái. Anh kêu bọn em theo dõi ông ta. Em thấy Ngô Đức đi thẳng tới nhà họ Đái, sau đó vội vàng đi ra. Phía sau còn mấy tay sai mặc đồ đen đi theo, e là ông ta gặp nguy hiểm. Mã Liệu, đi, chúng ta phải cứu ông ta. Cứu mạng. Ngô Đức, ông ở cửa hàng họ Lữ làm lộ thông tin nguyên thạch là vi phạm quy định hội trưởng. Hôm nay ông phải biến mất thôi. Anh em, tôi làm bao nhiêu việc cho các người. Các người không thể tiễn tôi đi được. Tôi không có công lao cũng có khổ lao mà. Tôi muốn gặp cậu Đái. Đồ ngu, còn muốn gặp cậu Đái à? Ông biến mất chính là ý của cậu Đái. Ngoan ngoãn chấp nhận đi. Đại hiệp tha mạng. Tha mạng. Cút. Người anh em, ông ta ngất rồi. Ông ta tỉnh lại. Tôi có chuyện muốn hỏi ông ta. Đừng hại tôi, đừng hại tôi mà, đừng hại tôi, đừng hại tôi, đừng hại tôi, đừng hại tôi. Này. Ông nhìn kỹ xem chúng tôi là ai. Người nhà họ Đái đâu? Bị Mã Liệu đánh chạy rồi. Ngô Đức, ông cũng nhát gan quá. Vậy mà đã ngất rồi. Giải Phi, tôi không ngờ là mọi người lại cứu tôi. Trước đây tôi làm nhiều chuyện có lỗi với mọi người như vậy. Không ngờ mọi người không chấp nhận cứu mạng tôi. Là Ngô Đức tôi hổ thẹn không bằng. Đều là người trong giới, không cần chấp nhận nhiều như vậy. Ngô Đức, tôi chỉ hỏi một câu thôi. Về nguyên thạch số 1, rốt cuộc là chuyện gì? Mong ông trả lời tôi. Nguyên thạch số 1, rốt cuộc là chuyện gì? Mong ông trả lời tôi. Nguyên thạch số 1 là do nhà họ Đái bỏ ra số tiền lớn mua công nghệ từ phương Tây, thông qua phương pháp hóa học tổng hợp ra nguyên liệu giả trông y như là tử kim cực phẩm đào lên từ mỏ cũ. Giá vốn cực kỳ thấp, rồi bán ra với giá trên trời. Lúc trước Đái Vô Cực đưa cho tôi nguyên thạch đó, bảo tôi mang ra thị trường kiểm tra xem người trong nghề có nhìn ra được hay không. Hóa ra là như vậy. Chẳng trách đến cha mình năm xưa cũng nhìn lầm nguyên thạch số 1. Lẽ nào chuyện cha mình mất tích có liên quan đến nhà họ Đái? Nếu ông đã nói nhà họ Đái dựa vào công nghệ phương Tây kiếm được lượng tiền lớn, vậy ông có biết
căn cứ của họ nằm đâu không? Biết. Tôi có thể dẫn mọi người đi, nhưng cậu phải đồng ý với tôi một điều kiện. Này, chúng tôi có lòng tốt cứu ông đó. Anh à, cứ hỏi rõ ràng rồi tính sao? Mọi người đừng hiểu lầm. Tôi chỉ muốn bái Giải Phi làm sư phụ thôi. Cái gì? Hả? Sau khi bị cậu đánh bại, tôi hiểu ra rồi. Thiên hạ này cao thủ như mây. Trước đây tôi đúng là ít ngồi đá giếng. Tôi thật lòng muốn bái cậu làm sư phụ, học hỏi thêm nhiều kỹ thuật xem đá. Được. Chỉ cần ông hứa từ nay về sau không được cược đá nữa, dựa vào tay nghề thẩm định, thì tôi nhận ông làm đồ đệ. Thầy, xin nhận của đồ đệ này một lại. Tôi dẫn mọi người đi. Đi bên này, lối này nè. Tôi nói cậu nghe nè, đi lối này gần lắm. Tôi thắng rồi. Họ đang cược đá à? Đây là cách chơi mới của nhà họ Đái. Họ mang đá kết hợp cùng xí ngầu truyền thống. Luật chơi rất đơn giản, chỉ cần đoán được đá thô trên bàn ngọc nào bắt đầu đặt tiền lên. Sau khi chờ cắt đá, đúng thì thắng, đặt không đúng thì coi như thua. Còn nữa, đại ca ở đây họ Long, vì chỉ dựa vào một mắt thẩm ngọc trên giang hồ, hắn gọi là Long Nhãn. Hắn cũng là giám định số 1 dưới trướng nhà họ Đái. Ở sòng bạc này hắn nắm quyền. Người biết rõ nhất về tình hình của nguyên thạch số 1 là Long Nhãn. Xem ra muốn biết tung tích của cha thì phải xông vào sòng bạc này rồi. Anh Tiểu Phi, nhìn thế này, chỗ này chắc có không ít cửa. Bên trong chắc ẩn náu nhiều người, không thể xông bừa vào. Sao em biết? Con bé này nhìn nó ngốc thế thôi, chứ bôn ba khắp nơi với thầy thuốc suốt. Những nơi như vậy nó còn rành hơn cả tôi nữa. Anh à, sao có thể trước mặt anh Tiểu Phi nói em ngốc chứ? Không quan tâm anh nữa. Xem ra sòng bạc này thật sự không đơn giản. Nếu không thể xông bừa vào thì chúng ta hãy để Long Nhãn đích thân đến mời tôi đi. Cậu Đái, cậu yên tâm đi. Tôi sẽ bắt Ngô Đức về cho cậu. Hy vọng cậu nói được là làm được. Yên tâm. Kẻ phải bỏ mạng trong tay tôi, không 10 thì cũng 8. Tôi biết dùng thủ đoạn gì để đối phó với chúng. Anh Long à, Ngô Đức dẫn người tới phá sòng. Cái gì? Ngô Đức thắng rồi. Người này lại đặt đúng rồi. Nãy giờ cho tới 10 ván. Cậu nhóc này đúng là một thần đồng, thắng được nhà cái 3 chồng bạc rồi. Tên này rốt cuộc là thần thánh phương nào vậy? Anh Tiểu Phi, giỏi quá đi. Dốc con, mày để phá sòng bài sao? Đâu, tôi mới thắng có chút tiền mà cô nói phá sòng là sao? Với những người thua liên tục như vậy, cô giải thích thế nào đây? Đúng đó, chúng tôi thua thì nói thế nào? Giải thích đi. Đúng đấy, giải thích đi, giải thích đi. Ai muốn giải thích? Thì tìm Long Nhãn này mà đòi. Thầy, hắn là Long Nhãn. Ngô Đức, ông dẫn nhiều người tới đây. Chưa tới 10 ván đã thắng được 300.000 rồi. Ông muốn làm phản à? Tôi xem ra sòng bạc này chỉ được phép thua, không được phép thắng. Hay là Long Nhãn danh tiếng lẫy lừng cũng biết sợ? Sợ cậu? Long Nhãn tôi tung hoành giang hồ 30 năm chưa từng sợ ai cả. Cậu dám cược với tôi một ván không? Cầu còn không được. Mời. Nhóc con, hôm nay chúng ta một ván thắng thua. Nếu cậu thắng 300.000, cộng thêm 200.000 nữa, chung hết cho cậu. Nếu cậu thua, cái mạng này cũng phải để lại đây. Được. Nhưng mà sau lưng ông có 2 tên tay sai. Lỡ lát nữa tôi thắng thật, ông lại lật lọng thì tính sao đây? Tôi cứ tưởng cậu là cao thủ phương nào, hóa ra cũng chỉ là ranh con.
Bọn mày ra ngoài cho tao dạ, để tao tiếp chúng. Mời. Ra tay. Nhóc con, cậu muốn làm gì? To gan dám động thủ với ông sao? Tôi thấy các người không muốn rời khỏi đây rồi, còn dám nói nhảm. Ê, các anh hùng à, có chuyện gì cứ ra điều kiện đi. Tôi hỏi ông, 3 năm trước, nhà họ Đái có phải đã bắt một người đàn ông trung niên 40 tuổi, cũng họ Giác đúng không? Ý cậu là Ngọc Phán giải ứng long, không lẽ cậu là... Đúng. Tôi là con trai ông ấy đây. Nói mau, cha tôi rút cuộc đang ở đâu? Tôi nói, một đêm của 3 năm trước, Giải Ứng Long mang theo nguyên thạch số 1 đến nhà họ Đái chất vấn hội trưởng Đái. Sau đó, tôi cũng không rõ ông ta đi đâu, giờ bật vô âm tính. Những chuyện khác tôi thật sự không biết. Chuyện cha tôi mất tích quả nhiên liên quan đến nhà họ Đái. Chúng ta đi. Liệu mà nhắm nốt mới còn lại vào, không là tôi lấy luôn đó. Mau chặn chúng lại cho tao. Người anh em, sao cậu không cược vào hắn mà lại bảo tôi ra tay? Anh ngốc à, lúc đầu hắn đồng ý cá cược chỉ để trấn an người khác thôi. Ván cược này, dù thắng hay thua, người chịu thiệt vẫn là mình, nên ra tay trước để chiếm ưu thế. Chạy đi. Sao không chạy nữa? Nhóc con, Long Nhãn tao lăn lộn giang hồ mấy chục năm, hôm nay bại với tay mày. Xem ra mày không phải là hạng tầm thường rồi, Long Nhãn. Đối thủ của ông là tôi đây, Mã Liệu. Tao biết mày giỏi nhưng có ích gì đâu, tao có súng. Long Nhãn, rốt cuộc ông muốn làm gì? Bắt mày về rồi cho mày biết tay. Tao nghĩ hội trưởng Đái rất hứng thú với thân phận của mày đó. Bắt chúng về cho tao. Tôi xem mà dám động vào người đàn ông của tôi. Nếu ông không tới, cha anh gặp nguy hiểm rồi. Cô chủ Trình, đây là chuyện của nhà họ Đái, cô chắc muốn xen vào chứ. Long Nhãn, hôm nay nếu ông dám đụng tới hai người họ, nhà hội Trình không tha cho ông đâu. Vậy sao? Chịu với mấy kẻ vô dụng còn không đủ để tôi ra tay bắt chúng lại. Vậy nếu cậu thêm nhà hội Lữ thì sao? Cô chủ Lữ, cô định làm gì vậy? Long Nhãn, ông cậy mình có súng rồi bắt nạt người của tôi. Chẳng lẽ ông không coi nhà hội Lữ ra gì sao? Cô chủ Lữ, cô định bảo vệ thằng nhóc này à? Tôi cho ông thời gian biến khỏi đây, nếu không đừng trách tôi. Cô chủ Lữ oai phong quá, lại dám buông lời đe dọa người giám định hàng đầu của nhà họ Đái. Cô làm vậy là coi thường Đái mổ quá. Anh ta là ai vậy? Anh ta là gia chủ nhà họ Đái, đóng quyền nhà họ Đái, là chủ tịch hiệp hội đá quý Giang Thành, nên mọi người gọi là hội trưởng Đái. Là anh ta sao? Đái hội trưởng, anh như vậy là địch cùng hai nhà Trình Lữ, một mất một còn sao? Cô bé, xem cô nói kìa. Dù sao chúng ta đều thuộc tứ đại gia tộc, tôi sao có thể triệt đường sống của cô được. Anh biết thì tốt, cho nên tôi khuyên anh thả người ra, tránh việc hai nhà Lữ Trình cùng đối phó nhà họ Đái. Lúc đó khó mà kết thúc êm đẹp. Cô bé, tôi có thể nể mặt cô một lần, nhưng tôi chỉ cần giải Phi ở lại, rồi tôi sẽ cùng người của mình rời khỏi đây ngay. Tôi cũng có thể hứa với cô, nhà họ Đái từ nay về sau không làm khó Ngô Đức của nhà cô nữa. Hồ Ly Tinh, cô không được bán đứng giải Phi. Cô bé, cô tự chỉ có mình cô lo cho giải Phi sao? Hôm nay tất cả mọi người ở đây tôi đều phải đưa đi. Được, khá lắm. Rượu mời không uống, muốn uống rượu phạt. Nếu không biết điều đến như vậy thì đừng ai đi nữa. Người đâu?
Phải rồi, cậu chính là Giải Phi đúng không? Ngọc Phán, Giải Ưng Long là cha cậu sao? Đúng vậy. Anh là hội trưởng Đái à? Tôi cũng đang định hỏi anh đây. Anh đưa cha tôi đi đâu rồi hả? Muốn biết à? Dễ thôi, dễ thôi. Chỉ cần cậu đồng ý làm việc cho nhà họ Đái, tôi đảm bảo vinh hoa phú quý. Có thể nói cho cậu là biết tung tích của cha luôn. Thế nào? Đừng có mơ. Quyết mạch Ngọc Phán, không làm gì cho kẻ gian, cũng không ham quyền quý. Anh dẹp bỏ ý định đó đi. Láo xược, dám vô lễ với hội trưởng Đái. Giải Phi. Mã Liệu à, Mã Liệu à, Mã Liệu. Anh tỉnh lại đi, Mã Liệu à. Các người to gan thật, dám hãm hại gia sư bậc nhất của nhà họ Đái. Người đâu? Bắt tên Mã Liệu này lại, xử lý cho tôi. Còn tên Giải Phi này nữa, phế chân của cậu ta, rồi đưa về cho tôi. Hội trưởng Đái, cậu làm như vậy có phải quá kiêu ngạo rồi không? Không phải ông Trình đó sao? Có cơn gió nào đưa ông tới đây vậy? Cậu ở đây bắt nạt cháu gái, cháu rể tôi. Chẳng lẽ tôi không được xuất hiện sao? Hôm nay tôi nói thẳng, nếu hôm nay dám động đến một sợi tóc của chúng, tôi sẽ khiến nhà họ Đái phải trả giá gấp trăm lần. Đại ca, chúng ta vừa nhận được thông báo từ 3 bang hội bảo chúng ta không được đụng vô Giải Phi, nếu không họ sẽ ra mặt can thiệp. Được lắm, Giải Phi. Không ngờ cậu có quan hệ với cả 3 bang lớn. Nếu cậu muốn biết tung tích của cha, thì tôi cho cậu một cơ hội đây. Chỉ cần cậu tại đại hội đá quý diễn ra vào 3 ngày tới có thể thắng được tôi, thì tôi đồng ý để cha con cậu đoàn tụ. Nhưng nếu cậu nhát gan không dám đến, thì tôi sẽ khiến cha cậu biến mất mãi mãi. Đi. Tôi theo tới cùng. Mã Liệu, Mã Liệu, Mã Liệu, Mã Liệu à, Mã Liệu anh à. tỉnh lại đi. Mã Mã Liệu Liệu. ơi, còn lát nữa là tiễn tôi đi luôn đó. Mã Liệu. Sao rồi? Mã Liệu không sao chứ? Bác sĩ nói không nguy hiểm nữa, anh có thể yên tâm rồi. Vậy thì được. Giải Phi, em muốn hỏi anh một chuyện. Chuyện gì? Số Quỳnh có thích em không? Những gì tôi sắp làm tiếp theo vô cùng nguy hiểm, có thể gây sơ sẩy một chút là mất mạng như chơi. Cô thực sự muốn theo tôi sao? Từ lúc anh phá được thế trận nhập môn của ông nội, em đã yêu anh rồi. Cho nên dù anh đi đến đâu, làm chuyện gì, em cũng theo anh. Thực ra em làm vợ cả, Lữ Bằng để làm vợ hai cũng không phải là không thể. Cô đang nói cái gì vậy? Cô bé, ai thèm làm vợ hai? Cô nói rõ ràng xem. Sao cô lại tới đây? Tất nhiên là tới khuyên giải Giải Phi đừng tham gia đại hội đá quý. Hội trưởng Đái dám để cậu tham gia, chắc chắn bày sẵn Thiên La Địa Võng chờ cậu. Cho dù có đi, anh ta cũng không đe dọa được tôi. Giải Phi, do cậu chưa hiểu rõ thực lực đáng ngọc của hội trưởng Đái. Hội trưởng Đái là bậc thầy giám định đá số 1 được công nhận ở Trấn Long Giác, thậm chí khắp Hoa Hạ. Anh ta cũng thuộc hàng cao thủ. Ngoài trừ cha cậu Ngọc Phán, thì ở đây không ai thắng nổi anh ta. Đúng vậy, hội trưởng Đái không chỉ có kỹ năng cực đá cao siêu, mà con người anh ta còn rất tàn nhẫn, lắm mưu nhiều kế. Giải Phi, lần đại hội đá quý này có lẽ là hang hùm biển rắn. Dù có hang hùm miệng rắn, tôi cũng phải xông vào. Ôi trời anh, chỉ là vết thương nhỏ, đừng có làm bộ làm tịch. Anh và anh Tiểu Phi xem, người ta ung dung trước hiểm nguy kìa.
Không biết em tên là Mã Thanh Thanh hay là Giải Thanh Thanh nữa. Mã Liệu, Thanh Thanh. Tiểu Phi, sao tới đây vậy? Tôi tới xem vết thương lành chưa. Ôi trời, vết thương của anh ấy là lâu rồi. Bọn em tính dọn dẹp đồ đạc đi tìm anh đây. Không sao thì tốt. Tiểu Phi, có tin vui. Không lẽ là... Cậu đoán đúng rồi. Chú Giải vẫn còn sống. Ông ấy bị nhốt ở xưởng phỉ thúy dưới hầm nhà họ Đái. Xưởng nhà họ Đái. Thanh Thanh, anh với Mã Liệu từng nói em rất dành về trấn Long Giác. Vậy em có biết xưởng phỉ thúy nhà họ Đái nằm ở đâu không? Đương nhiên, em còn từng tới đó khám bệnh cho người ta. Em sạch chỗ đó lắm. Các vị, hôm nay là ngày trấn Long Giác tổ chức đại hội 10 năm một lần. Với tư cách là người trung gian đại hội, tôi đảm bảo công bằng chính trực. Anh cả, mọi thứ chuẩn bị sẵn sàng rồi. Sau này, nhà họ Đái không chỉ có thể xưng bá trấn Long Giác, mà còn có thể dùng dãy khắp Hoa Hạ. Hội trưởng Đái, tôi còn tưởng là anh trốn chui trốn nhủi ở đâu, không dám vác mặt ra đây gặp ai chứ. Giải Phi, cậu có biết tôi chờ đợi thời khắc này lâu rồi không? Thật trùng hợp, tôi cũng chờ đợi lâu lắm rồi. Tôi muốn cược với anh. Nhóc con, quy tắc là trận chung kết là muốn đánh cược với tôi phải đưa ra vốn liếng tương xứng. Tiền cược của tôi là toàn bộ tài sản. Còn cậu thì sao? Có cái gì hả? Trấn Long Giác quả thật là có quy định này. Nếu ở trận chung kết muốn tham gia đánh cược thì bắt buộc phải đưa ra được khối tài sản tương ứng. Nếu không thì sẽ không thể được. Đồ vô dụng. Cậu may mắn thắng tôi một lần thì đã sao? Bây giờ ngay cả tư cách cược với anh trai của tôi còn không có nữa. Cho nên cậu là kẻ thua cuộc cuối cùng. Ai nói là không có tài sản? Gia tộc họ Trịnh tôi đặt cược tất cả tài sản. Bây giờ anh ấy đủ tư cách đấu chưa? Trình Duyệt, Tiểu Phi, em nói rồi, anh là người đàn ông của em không để ai ức hiếp anh. Nếu hôm nay anh thua, không còn trên đời nữa, em cũng đi cùng anh. Trình Duyệt, hắn rốt cuộc có gì tốt mà em đối xử với hắn như vậy? Vì tôi yêu anh ấy. Được, đúng là Đô Uyên Ương mặn nồng. Nhưng không biết lát nữa có biến thành Đô Uyên Ương hoạn nạn không? Nhóc con, nếu đã đem hết tài sản ra đánh cược với tôi, vậy thì tôi thêm một chút tiền cược để ván này thêm phần kích thích. Chúng ta cược thêm đôi mắt thì sao? Đừng nói là đôi mắt, cược cả cái mạng. Tôi cũng theo đến cùng. Được, vậy tôi cược mạng với cậu luôn. Tỷ lệ cược của anh là 10-1. Cả trấn Long Giác không ai tin anh sẽ thắng. Em không sợ sao? 10-1 thì sao? Hồi đó em nhìn trúng anh với tỷ lệ 100-1. Em tin anh. Nếu đã giao kèo xong cá cược rồi, vậy tôi xin tuyên bố đại hội đá quý lần này chính thức bắt đầu. Trên bàn có 4 khối đá thô, lần lượt đánh dấu là Thanh Long, Bạch Hổ, Chu Tước và Quyền Vũ. Hai người tung đồng xu, quyết định thứ tự trước sau. Ai đoán trúng thì được chọn trước. Chọn một trong các khối đá để cắt. Cuối cùng ai mở được giá trị cao hơn thì thắng. Nhóc con, cậu chọn trước hay tôi chọn trước đây? Kết quả nếu đã định sẵn, sao phải để tâm mấy chuyện này? Thằng nhóc này ngông cuồng, nhưng cậu phải biết là
cậu sẽ phải trả giá sự ngạo mạn này đó. Người làm chứng, tôi chọn mặt số. Được. Vậy tôi chọn mặt hình. Mặt hình. Giải phi trúng. Chọn trước đi. Tốt quá rồi, trời giúp chúng ta rồi. Chọn trước chiếm được tiên cơ. Thầy, ván đấu đỉnh cao thế này, ai chiếm được tiên cơ trước là coi như thắng chắc. Xem ra ông trời đang giúp đỡ cậu nhỉ. Vậy thì mời. Thanh Long, Bạch Hổ, Chu Tước, Quyền Vũ, 4 viên đá này 10 năm trước tại kỳ đại hội đá quý lần này chưa cắt được mà giờ lưu đến đây. Không ngờ họ mang đến 4 viên đá thô này đến đại hội đá quý lần này dùng cho trận chung kết. Nguy hiểm. Hai viên đá thô này rất bình thường. Chất ngọc rất kém. Chắc chắn là có nhiều vết nứt. Không được. Tôi chọn Chu Tước. Giải phi đã chọn đá xong. Người tiếp theo, hội trưởng đái. Tôi chọn viên này. Quyền Vũ. Hội trưởng đá đã chọn xong. Tiếp theo, hãy nói ra đường cắt đá của hai người. Là xuống dưới 3 tấc về bên phải, vạch tuyến rồi cắt ra. Nhóc con, cậu phải nhìn cho kỹ. Đừng để sai một bước dẫn đến thua sạch sành xanh. Cắt ngay chính giữa. Cắt đá. Bây giờ mở đá. Giải phỉ đá thô màu xanh. Phỉ thúy chủng nhu. Cái gì? Chủng nhu sao? Sao có thể là chủng nhu được? Thầy, nếu tôi không nhìn nhầm thì vừa nãy không phải chủng nhu kém chất lượng thế này. Nhóc con, sao bây giờ không vui nổi nhỉ? Nhà họ đái đá thô màu xanh. Phỉ thúy chủng băng. Nhóc con, nếu giờ cậu quỳ xuống dập đầu nhận thua với tôi thì có thể xem như là cậu đã đầu hàng nếu tính thua một nửa thôi. Nhóc con, cậu thua rồi. Thua thảm hại như chó. Đây không phải là đá của anh. Anh không chọn sai. Đá của anh bị đánh tráo rồi. Nói thì nghĩ là hội trưởng đái của tình đã chọn trước.
Rồi sau đó thừa cơ đánh tráo sau. Đúng vậy. Anh chọn Chu Tước, hắn chọn Quyền Vũ. Nhưng đá của anh khi cắt ra thì phôi của Quyền Vũ. Điều đó chứng minh là phôi của anh nằm ở chỗ anh ta. Chúng ta trúng kế rồi. Anh cả, em ở bên ngoài đem toàn bộ tài sản của chúng ta đặt cược hết vào ván thắng của mình. Chỉ cần ván cược này kết thúc, tài sản của chúng ta có thể tăng lên gấp 100 lần. Cái gì? Lên gấp 100 lần? Hóa ra hội trưởng đái sẵn chiêu trò rồi. Đúng là không còn liêm sĩ. Vì tiền mà chuyện gì cũng làm ra được. Giải Phi, cậu giống hệt cha cậu. Đều quá kiêu ngạo. Nhưng giờ cậu thua rồi. Có phải định dân mạng cho tôi không? Nói cậu biết, cái này của tôi gọi là mèo quan quán thái tử. Hồi đái kia, anh gian lận. Anh đã trao đá rồi thì đấu không tính. Cô bé, cô có bằng chứng không? Nếu không có bằng chứng thì cơm có thể ăn bừa chứ lời không được nói bậy bạ đâu. Người làm chứng, anh ta gian lận, tôi phản đối. Phản đối vô hiệu. Trận đấu này uy tín và công bằng. Với tư cách là người làm chứng, tôi đã giám sát toàn bộ quá trình. Hội trưởng đái thắng nhờ bản lĩnh. Nhóc con, nếu giờ cậu quỳ xuống nhận thua, biết đâu tôi vui vẻ lại tha cho cậu một mạng. Nhóc con, đến lúc thực hiện lời hứa rồi. Muốn tôi xử con mắt nào trước đây? Thật là trơ trẽn. Không ngờ các người lại dùng thủ đoạn này. Nhóc con, cứ coi như là tôi từ bi làm việc thiện. Cho cậu 2 đồng đại dương để cậu chuẩn bị hậu sự cho mình. Nếu như tôi nói tôi cố ý chọn Chu Tước thì sao? Nếu như tôi nói tôi cố ý chọn Chu Tước thì sao? Ngu Đức, thầy, ông còn nhớ lúc chúng ta gặp nhau lần đầu tôi phá thế cục của ông thế nào không? Thầy, ý của thầy là đúng. Theo quy tắc tôi còn cắt được thêm một nhát nữa. Ngô Đức, có. Lấy miếng đó, cách bên phải 3 tấc. Cắt đi. Được. Nhóc con, mấy thứ rác rưởi cắt thế nào cũng không lên giá được đâu. Đừng có dùng giấy vô ích nữa. Nhát cắt cuối cùng cậu nên tự giữ mạng cho mình đi. Cậu vĩnh viễn không đấu lại chúng tôi đâu. Thầy, cắt xong rồi ạ. Trời ơi, không phải chứ. Lên giá rồi, lên giá rồi. Là phỉ thúy chủ thủy tinh đế dương lục, đáng giá cả gia tài. Sao lại thua được? Sao lại thua được? Chẳng phải chúng ta thắng rồi sao? Sao lại thua vậy? Tuyệt đối không thể. Nhóc con, cậu nhìn ra được viên đá thô này nó mau. Kỹ thuật của tôi anh vĩnh viễn học không được đâu. Viên đá thô này nếu dựa theo kỹ thuật thông thường mà xem chỉ là loại chủng nhu kém chất lượng. Nhưng chỉ là một lớp mỏng ở 3 phần bên phải thôi. Những khu vực khác lại là chủng thủy tinh đế dương lục. Cái gì? Lệch về phía dưới bên phải 3 tấc. Vạch đường ra rồi cắt. Hội trưởng đái, từ lúc anh tung đồng xu để tôi chọn trước là phán đoán ra rồi. Chắc chắn là anh đánh tráo đá của tôi. Cho nên tôi đã sớm giăng bẫy dẫn anh vào tròng. Hơn nữa, đây là lần đầu tiên tôi thấy người làm chứng khi xem tôi chọn ngọc lại căng thẳng hơn tôi. Chắc chắn là có vấn đề. Cho nên tương kế tự kế với anh.
Tôi chọn Chu Tước. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Anh cả, chúng ta thua sạch cả gia sản rồi. Chúng ta tiêu đời rồi. Anh cả, anh cả, anh cả. Không ngờ tôi lại bị tên nhóc này gài bẫy. Tôi chưa thua. Không, tôi chưa thua. Tôi chưa thua mà. Người làm chứng, mau nói cậu ta. Mau nói cậu ta thua đi. Đúng, người đâu? Xử cậu ta đi. Xử cậu ta đi. Ai dám động vào anh em tôi? Tụi bay chán sống rồi hả? Mau lên. Người làm chứng, tôi thắng rồi. Mau nói cậu ta biến mất đi. Hội trưởng Đái, đến nước này rồi anh vẫn còn cứng đầu. Tôi thấy anh thật sự hết thuốc chữa. Hội trưởng Đái, tôi giúp anh đánh tráo. Tôi không còn lý do gì để tiếp tục làm nghề này nữa. Anh tự lo liệu nha. Nhóc con, cậu đừng quên, cha cậu Giải Ứng Long đang nằm trong tay tôi. Hội trưởng Đái, cậu đừng đe dọa con trai tôi. Cha. Cha. Cuối cùng con cũng tìm thấy cha rồi. Con trai, làm tốt lắm. Chuyện của con, cha nghe nói rồi. Không hổ danh là Ngọc Phán nhất mạch. Giải Ứng Long, sao ông ra ngoài được? Tất nhiên là giờ chúng tôi tới dò đáy cứu người rồi. Giải Ứng Long, sao ông ra ngoài được? Tất nhiên là giờ chúng tôi đến dò đáy cứu người rồi. Thanh Thanh, anh nhớ Mã Liễu từng nói em rất rành về trấn Long Giác. Vậy em có biết xưởng phỉ thúy của nhà họ Đái nằm ở đâu không? Đương nhiên, em từng đến đó khám bệnh cho người ta. Em rành lắm. Mã Liễu, Mạnh Đình, tôi muốn nhờ hai người một chuyện. Ngày mai tôi về nhà họ Đái quyết đấu. Canh gác ở xưởng chắc chắn rất lỏng lẻo. Lúc đó phiền hai người cùng Thanh Thanh cứu cha tôi ra. Được. Xin nhẫn của Giải Phi này một lại. Thật ra, dù dán cược hay việc tôi nâng tỷ lệ cược lên 10 ăn một dụ anh vào chồng, thì việc này nằm trong kế hoạch của tôi. Mục đích để câu giờ cho họ cứu được cha tôi ra ngoài. Dương Đông, kích Tây. Đái mổ tôi cả đời đi giăng bẫy người ta, không ngờ hôm nay sảy chân thất bại với tay ranh con nhà cậu. Tôi không phục. Giải Phi, cậu cứ đợi đó đi. Sau này tôi định sẽ bắt cậu trả gấp 10 lần, gấp trăm lần. Muộn rồi. Nhà họ Đái các người xuất khẩu nguyên thạch số 1 giả, hủy hoại uy tín với Ngọc Hoa Hạ, gây tổn thương rất lớn. Chuyện của cậu tôi đã báo lên trên rồi. Cậu không thoát được đâu. Mau đưa họ đi cho tôi. Bỏ tôi ra. Bỏ tôi ra. Bỏ tôi ra. Tôi tuyên bố vì nhà họ Đái bị đưa đi, nên người chiến thắng đại hội lần này là Giải Phi. Nhận được 150.000. Anh Tiểu Phi, số tiền này anh định dùng thế nào? Anh nghĩ kỹ từ lâu rồi. Số tiền này giao cho em và Mã Liễu, chia cho những người dân làng nghèo khổ. Họ cần số tiền này hơn anh. Người anh em. Cảm ơn. Anh Tiểu Phi, cảm ơn anh. Xem đà này, tối nay chắc không được đi rồi. 7 giờ tối chỗ cũ.
Tiễn cậu lên đường. Anh Tiểu Phi, thì ra Đi thôi. em luôn. Em chưa nói xong mà. Anh Tiểu Phi. Giải Phi, nghe nói anh định đi. Anh đi đâu vậy? Ở trên Long Giác không tốt sao? Con trai, còn nhiều việc phải xử lý. Cha, ra ngoài đợi con. Tư gia, đợi tôi giới thiệu đã. Giải Phi, cậu đỡ rồi đi sao? Giải Phi, ông nội em nói nhà họ Trình còn thiếu cháu rể. Trùng hợp thật, cha tôi cũng nói vậy. Vậy thì tốt quá rồi. Vậy chúng ta hẹn ngày khác gặp lại. Giải Phi.